Rồi hôm nay là Chủ nhật. Rồi phải nói là không biết dưới đó như thế nào, Cali, Florida như thế nào, nhưng mà ở trên này là bắt đầu lạnh lạnh đó không? Chắc đã phải vài hôm nữa phải chuyển chỗ rồi. Bữa đây ở gara hơi lạnh rồi. Chắc chuyển chỗ khác. Nhưng mà Chủ nhật bữa nay là cảm ơn hết tất cả các thành viên đã bỏ cái thời gian của mình ra ở trong cái đại gia đình hôm nay, hay là những quý vị này đây là lần đầu tiên mà ghé vào cái chương trình này. Thì bữa nay cái chương trình này rất là hấp dẫn, Tom rất là kết cái chương trình này. Đó là của ông Trump vô thẳng luôn trong thành phố New York City. Cái thành phố này phải nói là một trong những thành phố mà là chưa có ai tới đây. Năm 1984, đó là cái thời của tổng thống Reagan là thắng ở ở tiểu bang này, cho đến ngày hôm nay tất nhiên là bao nhiêu 40 năm rồi, 40 năm chưa có ai thắng hết đó. Bây giờ của ông Trump thử kỳ này như thế nào. Sandy nói là ở dưới California, ở dưới San Jose là ấm, bên này ấm anh Thơm. Okay, CD cảm ơn. Đây CD vô là hai anh Thơm, cho tất cả mọi người. Thank you Sandy, thank you. Sandy nói là San Jose ấm anh Thơm. Ok, chúng ta vô cái chương trình như thế này. Để Thơm lấy cái trước hết á, nó bắt đầu 3 giờ là, nhưng mà Thơm nghĩ mình cần phải làm sớm. Lý do tại sao sớm? Để mình biết rõ cái tiểu bang này nó như thế nào, và để nắm vững trước khi mà mình vô cái vấn đề. Cho nên khi mà mình nghe cái câu chuyện mình hiểu thấu luôn, thấu câu chuyện luôn, không có gì là phải nói là mất cái kia được cái nọ nữa, mà mình hiểu thấu câu chuyện. Là ở tiểu bang New York, bây giờ Thơm lấy cái video về cái đường mà tiểu bang New York người ta đang sắp hàng, và nó là khủng khiếp luôn, để ta vô 19.500 cái ghế ở trong cái Madison Square Garden. Ok, Thơm lấy cái đó ra cho cả nhà coi nè. Thấy khủng khiếp chưa đó, người ta đang rồi đó. 19.500 cái ghế chặt hết luôn, sold out, coi như là không có chỗ nào nữa mà nói là trống chỗ đó đó. Đó. Để coi cái hình ảnh này tí xíu rồi xong chúng ta vô cái câu chuyện. Các nhìn thấy không? Đông quá chừng đông luôn. Nó là từ ở bên trong ra bên ngoài đường luôn. Mà tại sao người ta mà đi mà phải nói là đông như vậy? Tại sao như vậy? Chúng ta sẽ đi thẳng vào vấn đề luôn. Quá chừng luôn. Đủ một loại người. Thấy chúng ta nhìn trong cái này nói là Mỹ là Á Đông rồi Mễ rồi đủ hết. Đó. Dơ bản lên là không còn chỗ mà. Không còn chỗ mà. President Trump nào coi như là phải là cái vấn đề mà ông Trump mà bị tội lỗi mình nó cho kết án 34 tội 136 năm tù, nó yêu cầu là phải hủy bỏ cái vấn đề đó. Nó cái bản nó nói là như vậy, cái bản mà cái cậu đó dơ lên đó. Chúng ta thấy không? Quá chừng luôn. Yeah. Đây là một trong những lần trong lịch sử của Hoa Kỳ trong thời gian cận đại, nó là thời cận đại, và chưa có một vị tổng thống nào, đây là cậu của ông Trump là tổng thống đầu tiên vô trong cái chỗ này, Madison Square Garden. Thấy cả nhà nhìn thấy như thế nào? Xin lỗi Thơm, đại gia đình Thơm Hình Diệu Thọ thấy như thế nào? Các thành viên thấy sao?
người ta phải nói là họ đi nó còn 19.500 cái chỗ đó, chỉ có 19.500 cái ghế thôi, mà họ là không có chỗ nào trống hết. Tại sao? Bây giờ mình đi vô cái vấn đề của tiểu bang New York, để Thơm lấy cái hình ảnh của vấn đề tiểu bang New York ra, chúng ta sẽ xem cái hình ảnh này của tiểu bang New York nó như thế nào. Đây, tiểu bang New York nó như thế nào ở trong cái vấn đề mà đây, tìm hiểu về cái tiểu bang này. Chúng ta tìm hiểu về tiểu bang này. Thứ nhất, chúng ta tìm hiểu về cái vấn đề đảng phái. Thì ở trong cái này á, đảng phái chúng ta nhìn thấy cái hình ảnh ở trên này, để Thơm đi ra tí xíu nữa. Dân chủ á, là chiếm 53%, đảng Dân chủ. Trung lập á, chiếm 19%. Năm 2000 là năm nay là 2024 luôn nè. Là cái này là Cộng hòa á, là 28%. Thì như vậy á, Dân chủ gần gấp đôi Cộng hòa, hơn gấp đôi Cộng hòa luôn. Nó gần gấp đôi Cộng hòa chứ. Thì Dân chủ 53%, Cộng hòa chỉ có 28%, và trung lập là chỉ có 19%. Về vấn đề tôn giáo á, tôn giáo về cái tiểu bang này á, là Công giáo á, là 33% của ai? Đó là bên phía Cộng hòa, cái màu xanh nè, màu xanh đậm thấy không? Đó là Cộng hòa, Công giáo là 33%. Còn cái này á, là của ai? Của mà bên mà trung lập á, là Công giáo chỉ có 21%, mà bên Dân chủ đây nè, là Công giáo á, là 46%. Về cái vấn đề mà của Tin lành á, Cộng hòa á, là 45%, trung lập á, là 20%, và Dân chủ á, là 36%. Về cái vấn đề mà Do Thái á, thì cái đạo Do Thái á, thì Cộng hòa là có 29%, trung lập 13%, và Dân chủ 58%. Một cái loại Tin lành khác nữa là Cộng hòa 40%, Dân chủ trung lập 15%, và Dân chủ 45%. Và những người khác á, những quốc tịch khác này nọ là 18% bên Cộng hòa, và 19% bên trung lập, và 64% bên Dân chủ. Chúng ta nhìn thấy chưa? Nó đi rất là chi tiết về cái tiểu bang này. Bên phía này á, Cộng hòa cái tuổi á, mà cái tuổi mà ở trong cái vấn đề mà của 19 đến 18 đến 29 tuổi á, và 30 đến 49 tuổi á, và 50 cho đến 64 á, và 65 tuổi trở lên á, thì là trong cái danh sách này. Ví dụ như là danh sách của Cộng hòa đây, khoảng 18 đến 29 tuổi là khoảng 16%, mà 30 đến 49 tuổi là khoảng 33%, mà 50 đến 64 tuổi là 30%, mà từ 65 tuổi trở lên là 21%. Của bên mà trung lập á, là cái phần này 19 đến 21 á, 18 đến 29 là 21%, 30 đến 49 là 44%, 50 đến 64 á, là 19%, 65 trở lên á, là 16%. Đó là bên trung lập. Bên Dân chủ nè, 18 đến 29 á, là 26%, mà cái phần này á, là 30 đến 49 á, là 30%, và 50 đến 64 là 27%, và 65 trở lên là 17%. Quá chi tiết rồi không? Bây giờ chúng ta nhìn thấy chưa? Đảng phái, tuổi tác, tín ngưỡng. Chúng ta muốn biết gì nữa? Chúng ta đi thêm một vài vấn đề nữa, coi thử chúng ta muốn biết gì. Đây là để Thơm lấy ra một cái vài, thí dụ như là về vấn đề mà gender, cái như là người đàn bà và đàn ông á, mà bên của Cộng hòa á, thì đàn bà là 52%, và
xin lỗi, đàn ông 52% và đàn bà 48%. Bên trung lập á, thì đàn ông á là 46% và đàn bà là 54%. Và bên dân chủ á, là đàn ông á là 45% và đàn bà là 55%. Rồi qua cái vấn đề mà những cái dân tộc mà sắc tộc khác ở trong cái đảng phái của mình, nhưng mà đảng Cộng hòa á, những mà dân tộc khác á, ngoài vấn đề da trắng da đen á, thì 81% là những dân tộc khác, còn 9% á, 81% á là trắng, còn 9% là những dân tộc khác. Rồi bên mà của trung lập á, là 55% á, là da trắng, còn 5% á, là những dân tộc khác, còn 23% là giống như là Latino, 6% là người Á Đông, rồi người Mỹ đen là 11%. Còn bên dân chủ á, là 51% á, là da trắng, mà các loại da màu á, là 5%. Còn người Mễ bên đó, người Mễ bên dân chủ á, là 19%, và người Á Đông á, là 5%, và cái người Mỹ đen á, là 20%. Và chúng ta thấy rõ ràng, chúng ta nắm cái căn bản rồi phải không? Chúng ta nắm cái căn bản là cái tiểu bang đó vấn đề tôn giáo có nè, nắm căn bản về vấn đề gì nữa là các đảng phái nè, là Cộng hòa, Dân chủ, Trung lập nè, có rồi. Giữa là những người đàn bà, đàn ông nè, là bao nhiêu trong mấy đảng phái là bao nhiêu nó tính hết luôn. Và bây giờ là tính luôn cái vấn đề mà những cái người mà nước khác nữa, ngoài vấn đề mà da trắng da đen, Á Đông, rồi vấn đề mà Latino là của mấy người Mễ, rồi xong của những cái sắc tộc khác. Thì chúng ta nắm vững một tí xíu về cái vấn đề của cái tiểu bang này. Bây giờ chúng ta đi vô một cái vấn đề nữa, đó là cái vấn đề của cái bản đồ của tiểu bang này nó như thế nào, để Thơm lấy ra rồi chúng ta sẽ đi qua. Đó là cái bản đồ này. Trong cái nhìn thấy cái bản đồ này, chúng ta thấy rằng cái tiểu bang này là 19 triệu người, 19 triệu người. Mà trong đó 19 triệu người như vậy là nếu như đàn bà là phụ nữ chiếm là 47%, 47.57%. Xin lỗi, đó là đàn ông. Còn mà đàn bà phụ nữ là 52.43%. Và đây là cái thành phố, xin lỗi, cái tiểu bang New York. Thì cái tiểu bang New York mà cái phần mà màu đỏ đó là cái phần đó là chỗ người ta ở đông nhất, đỏ mà loại đỏ đậm luôn á. Đỏ này là 1.000 đến 10.000 cái gì, là giống như cái Long Island này nè. Nhưng mà cái loại mà màu tím này là từ 10.000 đến là 70.000. Cái thành phố này không là 8 triệu người. Thành phố New York này, chỗ này là 8 triệu người. Mà trước kia là cụ Trump đã làm một cái rally ở đây, là cái Long Island này là 25.000 người đến tham dự. Đó. Và cái hình màu này. Ở trong này là dân chủ nhiều, nhưng mà ở ngoài về cái hướng mà bắc của cái tiểu bang này là Cộng hòa ở rải rác. Bên này cũng Cộng hòa, bên Buffalo nè, Long Island bây giờ cũng Cộng hòa, cũng chiếm cũng khá nhiều. Nhưng mà trong trung tâm chính mà ngày hôm nay mà cụ Trump muốn đánh vô là đánh vô cái chỗ này nè, 8 triệu người. Còn những cái chỗ này thì Cộng hòa, Dân chủ, Cộng hòa, Dân chủ, có một số là Cộng hòa bên này cũng tí xíu nhiều hơn Dân chủ, trên này tí xíu, nhưng mà bên cái phía này cũng là Cộng hòa, xin lỗi, Dân chủ cũng rất là nhiều. Mà trọng yếu nhất là cái khu này là Dân chủ số 1. Để Thơm đi thêm cái phần này nữa. Đó là bên của cái bản đồ, phải không? Thì qua cái vấn đề Thơm đưa ra cái này để chúng ta nắm cho thật là căn bản. Thì như vậy là
Tiểu bang của chúng ta, tiểu bang New York này á, là như thế nào? Đây, tiểu bang New York. Cái số mà cử tri đoàn ở tiểu bang New York này là bao nhiêu? Là 28. Chỗ đây 28 cử tri đoàn. Và 7 cái tiểu bang quyết định là Nevada là 6 nè, Arizona là 11 cử tri đoàn nè, Georgia là 16 nè, North Carolina 16 nè, Pennsylvania là 19 nè, Michigan là 15 nè, và Wisconsin là 10 nè. Nếu mà thắng được Georgia, North Carolina, Pennsylvania thì rất là tốt cho cái cuộc của ông Trump. Nhưng mà nếu thắng luôn ở New York này 28 là quá tốt, quá tuyệt vời. Còn Tom á, là ở tiểu bang Utah này nè, chỉ có 6 cử tri đoàn thôi. Đó là cái nơi mà chỗ Tom ở nè. Nếu mà quý vị nào đây là lần đầu tiên ghé vào cái đài Tom in Utah là chỗ Tom ở đây. Còn Cali là ở dưới này, còn Tom là cách qua cái tiểu bang Nevada rồi xong tới qua Cali. Còn đi xuống về phía này á, là Arizona, New Mexico, xong xuống là Texas. Đó. Thì chúng ta nắm một tí xíu về cái vấn đề cái tiểu bang New York. Những cái gì chúng ta cần biết nữa trong tiểu bang New York này là vấn đề cái ông thị trưởng nằm ở trong tiểu bang New York. Chúng ta phải biết ông thị trưởng này như thế nào. Ông thị trưởng này á thì đã Thơm lấy cái cuốn video ra cho chúng ta cùng nhau chúng ta cái video này. Any communications you've been having with the Trump campaign about this rally or otherwise, and if you believe, as others have said, that the former president is a fascist? You know, I have been had those terms hurled at me by some political. Nói chung là nó hỏi là ông có tin tưởng, thị trưởng có tin tưởng rằng là hay là nghĩ như thế nào về cái vấn đề mà những người ta gọi của ông Trump là fascist, như là một người là phát xít Đức. Thì ông trả lời đây. Political leaders in the city use the terms like Hitler and fascist. My answer is no. Câu trả lời của tôi là no. I know what Hitler has done, and I know what a fascist regime looks like. Tôi biết rằng là ông Hitler ông làm cái gì và cái thể chế của phát xít Đức họ làm gì. Tôi biết. I think, as I've called over and over again, that the level of conversation, I think we could all dial down the temperature. Chúng ta nên, khi mà chúng ta nói vấn đề mà hiện tại bây giờ chúng ta đang tranh cử, cho nên nhưng mà dùng những từ ngữ phải thật cho đem cái nồng độ nó xuống, đừng để cái nồng độ nó quá cao, nó không có tốt. And I've heard people say that the former president should not be able to have a rally in Madison Square Garden. I strongly disagree. Và có một số người cho rằng là không nên cho ông cụ Trump làm cái rally ở trong cái thành phố của tiểu bang New York này. Tôi hoàn toàn tôi chống đối cái vấn đề đó. This is America. This is New York. And I think it's important that we allow individuals to exercise their right to get their message clear to New Yorkers. And là ở đây là ở Mỹ, mỗi người có cái quyền tự do ngôn luận và báo chí, và ở đây là cái tiểu bang New York và đây là cái thành phố New York, thì cái điều đó là cái quyền tự chủ của mọi người, và ông ta đến đây ông ta để mà đưa một cái lời tin cái vấn đề tranh cử của ông ta cho tất cả mọi người chúng ta cùng nghe, thì đó là cái quyền sở hữu của mọi người. Our job as a city and as a police department is to make sure they can do that in a peaceful way. I think that we must be extremely cautious. Tôi cũng báo cho quý vị biết rằng là cái nhóm cảnh sát của thành phố ở New York này cố gắng sẽ làm một cách rất là tốt đẹp và rất là tế nhị và lịch sự. Và the heat we turn up today pre-election is going to have to be the heat we're going to have to govern it. And I think we need to show a level of respectable communication. And cho nên cái vấn đề mà ngày hôm nay là chúng ta xảy ra như thế này, câu chuyện ngày hôm nay là cái câu chuyện mà chúng ta giống như là chúng ta là làm việc ở trong cái đất nước Mỹ Hoa Kỳ, và hy vọng rằng tất cả mọi chuyện nó sẽ chạy tốt đẹp. So when people called me fascist and other terminologies, I didn't like it.
Có những người gọi tôi cũng là fascist, như là người là phát xít Đức. Tôi cũng không thích gì mấy về vấn đề and này. I don't think is fitting to anyone to state that the former president is equal to being Hitler. I just think that this is a city where we have the largest Jewish population. Và cái chỗ này cũng nhiều người cho rằng là nhiều người tôi có nghe qua là nhiều người cho rằng của ông Trump là hậu ví của ông Trump giống như là Hitler hoặc là cái là phát xít Đức cái này nọ, nhưng mà tôi thấy rằng cái điều đó nó không có đúng. Ở đây cái chỗ này có rất là nhiều người dân Do Thái. Population anti-Semitism is on a rise nationally. We need to do everything we can to push back on. Cho nên chúng ta phải bảo tồn lại, và chúng ta cái hiện tại bây giờ là phải nói là người ta đưa cái nồng độ lên quá cao, chúng ta phải đem nó xuống lại, chúng ta phải giữ cho nó an toàn hơn. That level of anti-Semitic tone and anti-Semitic issues that we're facing in the city. Let's have a safe, fair, democratic process and show the globe how we're able to do it correctly. Và cái này, vấn đề này là chúng ta phải bày tỏ và chúng taจะchứng minh cho thế giới nhìn thấy rằng cái đây là cái chỗ là có thể là công bằng, bác ái cho tất cả mọi người, cho làm cái tự do dân chủ, tự do ngôn luận, và để cho mọi người trên thế giới nhìn thấy điều đó. Cái tiểu bang New York và cái thành phố New York này, chúng ta nhìn thấy như thế nào? Đó là cái ông thị trưởng ở tiểu bang New York, và ông đó là ông gì? Ông đó là dân chủ rặt, mà ông nói là vấn đề người ta gọi ông tổng thống của ông Trump, Donald Trump là fascist, là fascist Đức thế này nọ, là Hitler này nọ. Mà trong khi đó và Kamala Harris bà nói sao? Chúng ta đã coi qua rồi phải không? Bây giờ tôi muốn nhắc lại một lần nữa coi bà nói như thế nào. Đây, bà nói như thế nào về vấn đề của ông Trump. Caroline Levitt. Caroline, great to have you on the show as always. I want to play some more sound. This is Kamala Harris at the CNN town hall. Kind of a shocking answer on this one. Watch. Nói là để làm xong sẽ được. Donald Trump is a fascist? Yes, I do. Yes, I do. Thấy chưa? Thì cho thấy rằng hỏi bà này có phải là ông của ông Trump là cái người phát xít Đức không? Bà nói yes I do. Yes I do. Bà trả lời đó. Rồi qua cái bà, nhớ là bà Kamala Harris nha. Rồi qua ai nữa đây? Thơm đưa lên, Thơm nhắc lại cái này mình đã đi qua là cái đây thứ 6 giờ rồi, cái đây 2 ngày phải không? Mà muốn nhắc lại một vấn đề nữa là để cho nhìn thấy nó như thế nào trong cái vấn đề mà của mà những người mà phải nói là tai to mặt bự mà nói những cái câu như vậy, mà trong khi đó là những người thí dụ như là để Thơm lấy cái hình bóng như ví dụ là ông thị trưởng One thành other phố. thing that you'll see next week, Right. Caitlin, is Trump actually reenacting the Madison Square Garden rally in 1939. I write about this in my book. President Franklin Roosevelt was appalled that neo-Nazis, fascists in America were lining up to essentially pledge their support for the kind of government that they were seeing in Germany. Thấy chưa? Chúng ta nghe, chúng ta thấy bà nói chưa? Để Thơm dịch lại cho. Thấy không? Vấn đề mà của ông Trump cho tới Madison Square Garden này là phải nói là với hình thức giống như năm 1939, cái chế độ của phát xít Đức, cái thời của Hitler mà vô đó mà thuê nghiện nữa, đứng biểu quyết là thế này thế nọ, khủng khiếp lắm. Thì thấy bà đưa cái hình ảnh nó như nào, cái nồng nổ quá cao ấy. Cái bà Kamala Harris cũng chẳng khác gì nữa. Qua một người nữa, thôi muốn đưa qua một người nữa là ai đây? Người này nói gì nữa, còn nặng hơn nữa. Đấy. Tôi lấy cái này ra. Mình đã có thể là mình coi qua cái phần này, nhưng mà bây giờ tôi muốn đưa cho. I mean, so I know this sounds bizarre. It sounds like if I said this 5 years ago, you'd lock me up. We got to lock him up. Thấy chưa? Chúng ta nghe chưa? Lock him up là phải bắt ông ta bỏ tù rồi. Thì những cái sự kiện như vậy là nhìn thấy trong cái đảng Dân Chủ nó như thế nào. Ông này là phát xít Đức, cái chế độ của phát xít Đức. Ông này là Hitler,
Không? Ông này phải bắt ông bỏ tù ông đi. Ông có làm gì đâu. Năm 2016 đến năm 2020, 4 năm đó thấy ông làm ngon lành không? Đem lại kinh tế như thế nào cho đất nước Hoa Kỳ? Thì chúng ta nắm vững cái vấn đề là tiểu bang New York như thế nào. Đó là chúng ta nãy coi qua, và vấn đề mà dân chủ như thế nào. Thì lúc trước Tom có đi qua ở bên Đài Loan á, cái này không có chia sẻ rồi, nhưng mà nếu như quý vị nào mà đây là lần đầu tiên á, chưa cái dịp mà như thấy những hình ảnh này thì Thơm sẽ đưa cái hình ảnh này lên cho tất cả quý vị cùng xem. Đây. Đâu có thức rồi. Để Thơm lấy cái hình ảnh. Thật là bị lộn rồi. Ok. Đây cái hình ảnh này. Đây. Thì cái hình ảnh này là Thơm lấy ra cho cả nhà mình cùng xem luôn ha. Rồi. Hình ảnh này. Ngày trước á là Thơm có qua bên Đài Loan á. Tại vì Thơm là vô trong này là 2012, là một nhà chính trị gia trong cái dòng chính của Mỹ ở tiểu bang Utah này. Ở đây tới là 96% là người bỏ phiếu là người da trắng, và chỉ có 4% là người da màu. Ở trong đó là da màu là tính luôn là Việt Nam nha. Thì đây là khi mà Thơm qua bên đó là Thơm nắm rất là vững trong cái vấn đề mà của cái thành phố này Thơm đi nó như thế nào. Thơm biết rất là rõ. Khi mà Thơm tới mấy cái chỗ này, tất nhiên là Thơm nắm hết. Cũng giống như ngày hôm nay, đây là cái buổi đó là trong cái nhóm này là nhóm của bên thành phố West Valley City, còn cái nhóm bên này là bà thị trưởng và cái nhóm của bà. Thì buổi họp đó gặp qua, đây là hết tất cả bên này là phía bên này là của West Valley City, mà phía bên này là của Nam Thầu City. Đó, lúc là Thơm đang phát biểu. Thì câu chuyện nó như thế nào? Mình đi tới đâu á, hay mình muốn coi một cái sự kiện như thế nào, cụ thể nhất là những đề ở New York này, mình phải nắm vững những đề ở tiểu bang New York này như thế nào. Bao nhiêu là dân chủ, bao nhiêu là cộng hòa, bao nhiêu là trung lập. Rồi cái dân số nó là bao nhiêu, và cái khu nào là tập trung nhiều nhất về những đề dân chủ, khu nào là tập trung là rải rác những đề cộng hòa. Rồi cộng hòa ở khu đó là nằm ở phía nào mình nắm thật là vững. Nói chung là những cái căn bản mình phải nắm vững. Thì đó là cái điều mà Thơm có khi mà đi qua bên Đài Loan là Thơm nắm rất là vững cái thành phố đó. Là sao Thơm nắm rất là vững trước khi Thơm bước chân xuống thành phố đó. Thơm biết rồi cũng khá nhiều trong cái thành phố đó như thế nào. Thì cái câu chuyện mà của vấn đề mà bên phía dân chủ thấy không, cái khủng khiếp không, họ nghĩ như thế nào về cái vấn đề này. Nhiều khi họ không cho cụ Trump vô trong cái Madison, cái sân vận động này nữa. Ông thị trưởng nói cái chuyện đó không nên làm như vậy. Cái chỗ này là tất cả mọi người tự do ngôn luận báo chí mà, ai cũng vô đó nói được cái đấy. Dân chủ nói cũng được, cộng hòa nói cũng được, chứ không phải là không cho ông là tại vì ông vô trong này là ông cộng hòa thế này thế nào, không có được. Ok. Hotori chào anh Thơm cùng đại gia đình. Cảm ơn Hotori. Trung Hy là từ Việt Nam, xin chào, hy vọng ông Trump sẽ thắng. Cảm ơn Trung Hy. Ok. Macy là thân mến chào Thơm cùng đại gia đình. Cảm ơn Thơm đã dành cái ngày cuối tuần để phiên dịch rally của cụ Trump rất là sôi nổi cho cái gia đình của chúng ta. Cảm ơn Macy nhiều nha. Rồi Tuyết Đinh là tôi like là số là 48 từ Cali, chào Thơm Huỳnh. Cảm ơn Tuyết Đinh rất là nhiều. Bây giờ chúng ta sẽ vô trong cái chương trình của rally coi thử như thế nào. Nó bắt đầu là 3 giờ nhưng mà không biết là
3 giờ đã có chưa? Chờ thêm tí xíu. Đây. Như đây. 1-800 Hanson's got the roof you wanna see. With impact resistant shingles, it's the last. Bộ đài nào cũng có đấy. Đài nào cũng có đấy. Mình coi đang là coi cái tờ báo của New York Post đây, nó trở lên đây live đây. Bộ đài nào cũng có hết đấy. Đó. Ok. Quan trọng quá mà. Ladies and gentlemen, please welcome to the stage Speaker of the U.S. House of Representatives, Mike Johnson. Mike Johnson là chủ tịch Hạ viện của bên phía Cộng hòa, đương nhiệm. Của ông Trump chưa vô. Rồi, chào hết tất cả mọi người ở Madison Square Garden, cái sân vận động này. Và chúng ta sẽ là MAGA đó. Field report. Now, I've been traveling all around the country non-stop. Tôi đến đây tôi muốn tường thuật lại một vài vấn đề với tất cả quý vị. Tôi đi khắp nơi trên đất nước Mỹ này. Bây giờ tôi sẽ đi tường thuật lại, trình lại với vị. Đó này, một vài vấn đề. Họ nói là chưa bao giờ thấy mà những cái, phải nói là những cái câu chuyện như thế này. Còn 9 ngày nữa là Hạ viện, Thượng viện là có khả năng là lọt từ Cộng hòa và sẽ gửi cuộn Trump tới Tòa Bạch Ốc. Tôi sẽ để giải thích lý do tại sao. Bất cứ chỗ nào trên đất nước Mỹ này, và gần như là cái nồng độ rất là cao. Bất cứ một cái sắc tộc nào. Không thể nào để cho bên Hạ viện và Thượng viện lọt cho bên Dân Chủ nữa. Bây giờ chúng ta muốn 4 năm nữa để mà cho những đêm thả vàng cho ta tràn cho đất nước Mỹ không? Cái biên giới không? Không. Và bây giờ cái vấn đề mà tội phạm nó càng ngày càng tăng, ông muốn thêm 4 năm như vậy nữa không? Là những cái vấn đề mà trong vấn đề trường học mà chống lại những cái chính sách của trường học không? Hay là vấn đề mà chiến tranh là vấn đề đối ngoại rất là yếu. Người dân họ muốn thay đổi, The House has been the only firewall in Washington standing between Chuck Schumer and the Democrats in the Senate, Kamala Harris and Joe Biden, and the American people. Và cái bên Hạ viện này là một trong những cái bức tường mà chính giữa của bên mà Chuck Schumer là tổng thống Joe Biden và Kamala Harris. But here's the problem, they got stopped in the Senate. We also had the smallest Republican majority in US history. But you know what the good news is? We're about to grow that majority. Và chúng ta là trong Hạ viện là cái bên Cộng hòa thì nó hơn Dân Chủ tí xíu thôi, nhưng mà chúng ta sẽ phát triển, chúng ta sẽ còn nhiều hơn nữa. Và chúng ta sẽ là những người mà thắng cử ở đây tiểu bang New York này, và chúng ta sẽ kiếm được rất nhiều người ở Hạ viện nữa ở trên toàn nước Mỹ. And America needs, and everybody knows, no matter where we are in the country, we know we have to get Donald J. Trump back. Tất cả mọi người trên đất nước Mỹ này chúng ta phải nhìn và biết rằng là chúng ta phải gửi cho cuộn Trump là trở lại Tòa Bạch Ốc. Làm như vậy như thế nào? Thứ nhất là vấn đề là bên biên giới sẽ an toàn.
Và chúng ta phải đứng dậy là giúp đỡ cho những người đồng minh thế này, thế nọ, nước đồng minh. Và chúng ta sẽ bảo vệ cái nguyên thủy của vấn đề của đất nước Mỹ, là cái nơi mà đây là nơi mà phải nói là hùng tráng nhất. We're not in a battle this time just between two different political parties. It's much deeper than that. There's something much more fundamental going on. Không phải là vấn đề Cộng hòa Dân Chủ không đâu. Và đây là một cái lý tưởng, một cái viễn tưởng mà người ta giữa hai cái thể chế giữa Cộng hòa và Dân Chủ. Và chúng ta bên Cộng hòa là cho mọi người tự do dân chủ, là cái chính quyền nhỏ lại. Và bên phía bên Dân Chủ là nó khác hoàn toàn. Chuyển qua cái vấn đề của Marxist, là giống như là Lenin Marxist đó. Là giống như là bên phía của châu Âu, là giống như xã hội chủ nghĩa. Và còn chính ngày nữa là sẽ cho đất nước Mỹ này, người dân Mỹ này sẽ cho tất cả mọi người nhìn thấy là hay là biết được cái tiếng nói của người dân Mỹ nó như thế nào trong 9 ngày nữa. Sẽ phục hồi lại tất cả cái nền tảng của đất nước Mỹ, của cái hiến pháp Mỹ. Cảm ơn hết tất cả và Thượng Đế ban phước lành cho đất nước Mỹ này. Đó là ok, CD fight. Chí Trần, cảm ơn rất là nhiều. Ok, không có chi tâm kết cái này lắm, tại vì có một nhóm người là bên Dân Chủ không có cho cụ Trump vô trong cái chỗ này để mà nói chuyện, cấm luôn. Nhưng mà ông thị trưởng ở thành phố New York nó không có được làm chuyện, nó không có đúng. Welcome to the stage, Vivek Ramaswamy. Vivek Ramaswamy là một trong những người rất là tài giỏi của người Ấn Độ, mà trước kia là cũng trong thời gian này, năm này là ra tranh cử tổng thống nhưng mà không có được đắc cử trong cái bên sơ khởi. Thì sau khi đó ta ngưng cái vấn đề tranh cử và ủng hộ của ông Trump. Rất là tài giỏi, 30 mấy tuổi thôi, như 34 hay 35 vậy. Nhưng mà là một trong những người rất giỏi về vấn đề hiến pháp của Hoa Kỳ. Cũng là một luật sư, cũng là một nhà đầu tư nổi tiếng. Nói chung là rất là tài giỏi, trẻ, giỏi. Tôi không có theo cái thống kê của mấy cái, mà tôi chỉ theo cái sức lực, cái năng lượng của con người mà trong cái vấn đề mà chuẩn bị bầu cử 9 ngày còn lại này. Nó quá tột độ, rất là tốt. I had a friend of mine, smart guy, he's a billionaire, texted me this morning. And he said, why the hell are you guys wasting your time in New York City instead of going to a swing state? You want to know what I told him? Có một người bạn rất là giàu có thét cho tôi, nhắn cho tôi, tại sao phải không đi qua cái 7 cái tiểu bang trận địa của kỳ này, mà tại sao vô tiểu bang New York vậy? Mà New York cái này là I got a message for Kamala Harris tonight. We're feeling the joy in New York City tonight, aren't we? Là chúng ta rất là thoải mái vui vẻ ở tiểu bang New York này, thành phố New York này. Bigger than this one right now is going to be on the evening of November 5th when we send Donald J. Trump. Sẽ nhìn thấy nhiều hơn nữa vào ngày 5 tây tháng 11 này, sẽ gửi của Trump trở lại Tòa Bạch Ốc, trở thành một người lãnh tụ của đất nước Hoa Kỳ. And I'm looking around here. There's only one man who is going to be more happy than everybody else in this room when that happens, and that is going to be a man by the name of Joe Biden, actually. He is so pissed off about what là Tổng thống Joe Biden rất là tức về cái sự kiện này, là cựu Tổng thống Trump đã vô cái chỗ mà cái thủ phủ của mình gần như là cái thọt thủng cái bức tường của dân chủ này, là vô cái chỗ thành phố New York này, rất là tức. And I'm actually talking about Tim Walz this time, by the way. Tim Walz là một trong những người rất là tồi bại.
là cái người phó ứng cử viên của bên phía Dân Chủ. Last year, I became the youngest person ever to run for U.S. president as a Republican. Đó là tôi là một trong những người mà phải nói là trẻ nhất để mà tranh cử trong chức vụ là tổng thống Hoa Kỳ năm vừa rồi 2023 đó. Và tôi là phải nói là lúc nào phải là cũng phải muốn để mà đưa cái đất nước Mỹ lên hùng vĩ, biết rằng đất nước này là đất nước là những con người làm việc và chăm chỉ vất vả và những người rất là ái quốc, đủ hết. Depression, anxiety, fentanyl, suicide. These are symptoms of a deeper void of purpose and meaning in our country. Và right now we need to step up and fill that void with our own. Chúng ta phải đứng dậy, chúng ta phải hết mình đứng dậy để có thể là giải quyết tất những cái tiêu cực của trong cái xã hội đất nước Hoa Kỳ này. Cũng giống như năm 1776 vậy. Chúng ta phải, mặc dầu cái màu da sắc tộc như thế nào, chúng ta phải đứng dậy, phải đứng thật đứng dậy để mà có thể để mà giúp cho đất nước Mỹ này. Chúng tôi là những người mà phải tin tưởng vào cái luật pháp của đất nước Hoa Kỳ này. Khi mà vô đất nước Mỹ này không thể nào mà bị phá cái luật lệ của đất nước Mỹ này. Như là ý của ông ta muốn nói là tràn vào đất nước Mỹ, không được làm như vậy. Để trục phế hay trục xuất những người này ra những đất nước của họ. Chúng ta là những người, chúng ta phải tự chủ để chúng ta giữ cái đất nước Hoa Kỳ này. Không có nên là để mà bầu cử hay bầu cho những người mà bên dân chủ là cho họ ra khỏi cái vùng DC luôn, họ thịnh đốn luôn, cho họ đi hết. Mà một người Mỹ là ý nghĩa như một người Mỹ là như thế nào? Phải bỏ phiếu trong một ngày mà thôi, giải quyết trong một ngày mà thôi. Đó là lý do tại sao chúng ta có thể bảo vệ được cái đất nước này. Không phải là vấn đề ý kiến của người Mỹ đen hay ý kiến của người Mỹ trắng, ý kiến của người Mỹ. Chúng ta cần một người lãnh tụ. Đó là người cựu tổng thống Donald J. Trump. Nếu mà an toàn trong vấn đề mà biên giới là phải bỏ phiếu cho Trump. Phát triển kinh tế phải bỏ phiếu cho Trump. Vấn đề là cái tự hào của đất nước Mỹ là phải bỏ phiếu cho Trump. Và phải làm cho đất nước này hùng vĩ trở lại là phải bỏ phiếu cho Trump. Một lần nữa một lý do đây. Và họ cũng biết là điều đó là sự thật như vậy. Và một điểm đặc biệt này là ông Trump sẽ là cái người mà sẽ là đem lại cái sự đoàn kết hết cho tất cả mọi người trên toàn nước Mỹ này. Bất cứ người đó là người cái màu da sắc tộc như thế nào, tất cả chúng ta đoàn kết lại. Phải có là vấn đề những cái làng mạc phải được an toàn, công ăn việc làm được trôi chảy. Và phải nhìn vô con người là nhìn vô cái nhân thể của con người, cái bản chất của con người, chứ không phải là cái màu da sắc tộc. Our message to gay Americans tonight is this. You're free to marry who you want if you want without the government standing in your way. Chúng ta có thể là tự do, chúng ta có thể cưới bất cứ một người nào chúng ta muốn, chứ không để người là cái chính phủ đứng vô chính giữa mà có thể là xử xét cái vấn đề đó của chúng ta. Và tất cả những người mà được có cái hợp pháp
vô But di our cư hợp pháp. message to every illegal immigrant, if you came legally, you get the same American dream that everybody else does. Work hard, get ahead, Và những make người đó là những contributions người to mà this có thể là country, có làm việc chăm love chỉ the và có thể nation, phát and triển that's và our có message to những legal giấc mơ giống immigrants. như người Mỹ. But our message to every illegal immigrant Và is also cái lời this. nhắn của tôi đến tất cả We những người will di cư bất return hợp you pháp to your country of origin. và Not phải trở because you're all lại bad people, và sẽ trở but lại, phải because you đi broke the bị trục law. thuế và đưa And the ra hết United tất States cả of những gì để America đưa is lại trở lại những founded on the cái đất rule nước of mà law. của họ. Our message to my generation, the millennials, is this. You were sold a false bill Cái of lời nhắn goods. của You tôi were đến told tất you cả become a những người thành general phần studies trẻ tối major nay. in California. Somehow that gets you a head start on the American dream. When it hasn't worked out Ví dụ that như way, tiểu bang dead on your California là shoulders, những the Iraq and Afghanistan wars. Yes, it's true you were lied to. But we can't just be cynical about our country because this is still không the thể nào last mà chúng best ta hope làm những that we suy nghĩ have những cái in điều the mà không free tốt về world. đất nước Hoa And Kỳ our này. message to Gen Z is this. You're going to be the generation that saves the country. Và You want to be a Gen rebel? Z là thành phần 18 trẻ nữa, years là old, cái thế hệ đó sẽ stand là up cái on thế your hệ mà college sẽ campus and là call bảo vệ yourself cái a đất nước Hoa Kỳ này. conservative. Be proud of it. Say you Và want hãy to get married, tự have hào kids, hãnh diện về cái đất raise nước a Hoa Kỳ này family and have a good job. That's how we win in để mà có thể America. là phát We triển, có don't thể là have to đem be lại this cái nation in quyền lợi decline. cho người dân We Mỹ, are cho dân still tộc Mỹ. on our way up. We're still that country where we will look our children in the eye Và chúng ta and mean it when we tell them. khi You mình get nhìn vô ahead of the những đứa United con States của with chúng your ta, own hard work, chúng ta sẽ your nhìn own vô đó, chúng ta commitment, sẽ nói nó your là own cứ làm việc chăm dedication, chỉ and that you know phải là what? You are free to hết speak khả your năng của mình mind để at chúng ta sẽ every đạt được step những of cái the way. That is the ước American mơ của người dream. dân Mỹ. That is what we are running to. And that is what we get when we send Donald Trump back to the White House Và cái đó là this cái điều mà chúng November. ta phải Thank you. gửi cuộn God Trump trở lại bless tòa Bạch you Ốc này. and the great state of New York. Và đây là And một may cái tiểu God bang rất là bless tốt, our tiểu bang New York. United States Chúng of ta America. là Thank you, God bless. Thank you, guys. Cậu đó rất là giỏi, cậu đó rất là giỏi. Dạ, sơ lấy hai người giỏi anh nghe. Đây. Đó là cái đài của Thurman Youth. Cái đài của Thurman Youth là tại vì Thurman là trong cái dòng chính, cái dòng chính chính trị của Hoa Kỳ, Thurman viết cũng khá nhiều về cái vấn đề này. Và đây là cái điều mà Thurman rất là thích. Thurman muốn đem lại là phải là một cái đài để mà ủng hộ cuộn Trump tối đa, để phân tích được cái vấn đề giữa Cộng hòa và Dân chủ như thế nào, để cho người ta nhìn thấy giữa Cộng hòa và Dân chủ mặc dù có nó khác biệt nhau và có cơ hội họ có thể nhìn nhận được vấn đề. Cũng giống như là trước đây có khoảng một vài tuần trước đây có một vị ở cho một khán giả trên cái đài của Thurman Youth có nói là tôi là dân chủ nhưng mà tôi kỳ này tôi bỏ phiếu cho cuộn Trump. Cái đó nó mát lòng, là mát lòng luôn. Nghe câu đó là rất là mát lòng. Bà này cũng rất là giỏi. Đây, chút thơm sẽ trở lại phần nữa. Bà này là Tulsi Gabbard, từ bên dân chủ, dân biểu của dân chủ, cụ dân biểu dân chủ, và bỏ dân chủ qua trung lập, và khi mà trung lập xong ấy, nhảy qua Cộng hòa luôn. Bây giờ trở thành là một trong những người bên đảng Cộng hòa. Ở Hawaii, trong hiến pháp cho chúng ta thấy là tất cả mọi người, chúng ta những người đàn ông sinh ra và lớn lên là được là ngang bằng nhau hết. Và cuộc sống và hạnh phúc và là tự do. Đó là trong hiến pháp. Đã cho thấy đây là một trong những cái đi vào lịch sử mà tôi muốn rất là vinh dự mà có mặt tối hôm nay. Đất nước của chúng ta bị là tấn công. Giữa giống như là cái tự do dân chủ là trong cái bàn tay của chúng ta. Đây là một trong những cái phải nói là cuộc tranh cử phải nói là trong lịch sử của đất nước Hoa Kỳ. And it is that love that brings us together here today, that love for freedom, Là cái tình thương yêu của chúng ta vấn đề tự do và tất cả mọi người chúng ta, và giúp cho chúng ta phải là có một cái quyền hạn hay là một cái ý định là phải là tự chủ. Kỳ này là năm chúng ta phải quyết định cho cái số mệnh của chúng ta. Tôi cũng là một trong những người trong quân đội. Lieutenant.
Tiếng Việt là gì không biết cái từ đó. Chắc là phải tra vô trong Google. Deployed to different war zones 3 times over that period, and I've seen the cost of war. Tôi có nhìn thấy được trong cái cuộc chiến tranh. Tôi là một người lính mà. Trước đây tôi là một người lính. I carry their memories. Và những cái câu chuyện đó lúc nào tôi cũng nằm ở trong cái ký ức của tôi hết á. So this choice that we have before us as Americans is critical. It's important to us. It's important to those of us who serve. Và đây rất là quan trọng cho tôi, quan trọng hết tất cả cho mỗi người Mỹ. Về vấn đề an toàn, vấn đề là bảo vệ, cho vấn đề tự do dân chủ. Đây là cái điều mà chúng ta cần phải nói qua. Nếu mà chúng ta bỏ phiếu cho mà Kamala Harris hay là Liz Cheney là sẽ nhiều chiến tranh nữa. Mà bỏ phiếu cho Tổng Trump và là cái người đã muốn là không có muốn chiến tranh nữa, chấm dứt chiến tranh. Đó chúng ta thấy và cái sức lực và cái vấn đề mà bản lĩnh của ông ta đứng lên và để mà chống chọi lại cái nhóm dân chủ này. Nếu mà bỏ phiếu cho bà Kamala Harris là bỏ phiếu cho vấn đề mà thả vàng ở bên biên giới. Bỏ phiếu cho Cựu Trump là sẽ đóng cọc lại, là an toàn, không có cho người ta tràn qua như vậy nữa. Và trục phế người ta ra khỏi đất nước này nếu mà vào đây bất hợp pháp. Và nếu mà bỏ phiếu cho bà Kamala Harris là bỏ phiếu cho cái cuộc kinh tế là lũng đoạn. Và nếu bỏ phiếu cho Cựu Trump là bỏ phiếu cho những đề kinh tế sẽ là phồn thịnh vượng cho cái thế hệ của chúng ta và thế hệ sau này. Và bỏ phiếu cho Kamala Harris là bỏ phiếu cho những đề mà là theo như là kiểm duyệt những đề của người dân Mỹ. Và bỏ phiếu cho Cựu Trump là cái người mà đứng là chống chọi lại cái vấn đề mà lấy được, đem lại cái quyền tự do dân chủ cho người Mỹ. Đó là cái sự quyết định, chúng ta sự lựa chọn. Và đây là những cái thời gian quý báu nhất ở trong cái cuộc đời của chúng ta. Có thể đây là một trong những cái điều vào cái lịch sử của chúng ta. Nếu mà muốn chọn về vấn đề mà kinh tế lũng đoạn hay là kinh tế phồn thịnh, hoặc là muốn là người ta kiểm duyệt mình hay là muốn mình tự do. Tự do và vấn đề tương lai là ở trong cái bàn tay của chúng ta. Đừng để bao giờ bị mất đi cái sứ mệnh này. Và cái này chúng ta tối hôm nay có mặt ở đây là một trong những cái đi vào lịch sử. Và mọi người trên đất nước Mỹ này, mỗi cái sắc tộc, màu da, và họ cũng muốn giống như chúng ta là đứng lên chống chọi lại để mà lấy lại cái quyền tự do dân chủ cho mọi người chúng ta. Đây là cái thời gian gửi Cựu Trump trở lại tòa Bạch Ốc, năm là trở thành là tổng thống 47 và sẽ làm cho đất nước Mỹ hùng vĩ trở lại. Cảm ơn rất là nhiều. Ta là một trong những người rất là giỏi và ta chọi với bà Hillary Clinton cách đây 4-5 năm về trước. Đó. Và Hillary Clinton cho bà này là cái gì? Cho bà này là cuối cùng bà kia bà cho bà này giống như chụp mũ, tiếng Việt mình kêu là chụp mũ, cho bà này là This one curl is the reason I started my wavy hair journey. When I found pros, I was desperate for a solution for my frizzy waves. I just wanted to be like the natural hair girly that I saw in Hair Talk. I took their quiz, which identified my wave pattern as 2B. Đã cho rằng cái người này là Then they personalized a made-to-order unique formula that's perfectly tailored to my exact làm cho nghe. It shipped so fast, I literally ran to the shower when I arrived. And that's when the real magic happened. Bà cho rằng cái người này làm cho nghe, nhưng mà Fox News. Okay, very good.
Bây giờ qua bên ai đây, chúng ta nhìn ra khuôn mặt chúng ta nhớ là phải không? JFK, dòng họ của JFK đây là Robert Kennedy Jr. USA, USA, USA. Để Thơm lấy lại cái phone kia thì nó có kia. Thơm lấy lại cái phone kia. Rồi. And I say, I don't leave the Democratic Party. The Democratic Party left me. Ông nói là tôi không có tin tưởng vô đảng Dân Chủ, đảng Dân Chủ nó bỏ tôi, xong là tôi bỏ nó. John Kennedy. That was the party of peace. It was the party of constitutional rights, of civil rights. Cái đảng Dân Chủ là thường chúng ta nghĩ là cái đảng mà phải lo cho công an việc làm, vấn đề hiến pháp đúng, rồi vấn đề mà lãnh đạo đúng, và nói là không có vấn đề mà kiểm duyệt người dân, theo dõi người dân. Trong cái vấn đề của đối ngoại rất là tài giỏi. Đó là cái đảng Dân Chủ mà trước đây, chứ không phải là bây giờ. And women's sports. Trong cái vấn đề mà thể dục thể thao, trong vấn đề thể thao của những người Mỹ cũng vậy, giữa cái người phụ nữ và người đàn ông cũng là cái rất là khó chịu rồi đó. Là thường là cái đảng Dân Chủ là nghĩ là vấn đề là bầu cử là đúng, bầu cử là rất là chính nghĩa, rất rõ ràng, minh bạch, nhưng mà không phải giống như ngày hôm nay. It's the party of the CIA. You had Kamala Harris giving a speech at the Democratic Convention that was written by neocons. It was belligerent. Không phải giống như là ngày hôm nay là bà Kamala Harris là cái người mà phải nói là nói chuyện mà cứ gọi là fascist, là fascist Đức rồi Hitler này nọ. It's the party today that wants to divide Americans. Và cái chính thể của Dân Chủ ngày hôm nay là muốn là chia rẽ đất nước Hoa Kỳ này, chia rẽ người dân Mỹ ra. It's the party of Wall Street. It's the party of Bill Gates who just Và gave cái party này, cái đảng Dân Chủ này là cái đảng của Bill Gates. Là cái đảng của một số người mà trong dòng họ của cái nhóm của Bill Gates trong vấn đề mà của trái phiếu. Very proud that it received the endorsement of 50 former CIA agents and officers. Là cái đảng này là cái đảng mà của 51 người mà là cơ quan tình báo của Mỹ, an ninh quốc gia đã ký vô cái điều lại cái công tờ lá thư của mà Hunter Biden. That gave us the war in Iraq, the worst foreign policy catastrophe that's ever happened to this country. Chưa bao giờ tôi nhìn thấy là một trong những cái mà gọi là rất là tổn thất rất là nhiều vấn đề chiến tranh đối ngoại. Và mình cụ thể nhất là bên Iraq. Và những người mà coi cái vấn đề mà bầu cử là lợi dụng trong vấn đề bầu cử, lạm dụng trong vấn đề bầu cử không có đúng. Và ngay cả vấn đề của cuộc Trump luôn, như là làm như là không có tốt, như là hơi cái từ gian lận hơi đi ấy, nhưng mà cái đó là không có đúng trong vấn đề bầu cử, mà đối với cuộc Trump là là họ chơi cuộc Trump luôn. Và ngay cả vấn đề mà chúng ta là cho những người mà không có quốc tịch mà cũng bầu luôn, mà chúng ta không có biết. And this is the party of Wall Street, of big banks, of big data, of big tech,
Là cái đảng Dân Chủ là cái đảng mà đảng của trái phiếu của những người mà trong vấn đề mà công nghệ, trong vấn đề mà chiến tranh, trong cái này nọ, là cái đảng của Dân Chủ bây giờ. Và đây là một trong những cái mà họ không có lo vấn đề là những trẻ nhỏ của đất nước Hoa Kỳ này. Biết bao nhiêu 6% của người Mỹ là bị bệnh hoạn, mà họ đâu có lo tới chuyện đó đâu. 60%, xin lỗi, 60% là những người Mỹ là bị bệnh này bệnh nọ mà không có lo tới. Mỗi năm là như vậy. 77% có những người đàn ông, những người thanh niên của Mỹ là không có được vô trong vấn đề quân đội, lý do tại vì không có đủ sức khỏe, mà họ cũng không có lo. Tôi có ngồi xuống với cụ ông Trump. Có những cái tôi đồng ý với anh và có những cái tôi không đồng ý với anh. Tôi sẽ chấm dứt cuộc chiến tranh. Đó là cụ ông Trump nói, ngồi xuống nói chuyện với tôi. Tôi sẽ chấm dứt cái vấn đề kiểm soát người dân Mỹ. Người ta có tự do ngôn luận, tự do báo chí, cái quyền sở hữu của người ta. Đó. Và tôi sẽ hủy bỏ cái vấn đề mà theo dõi người dân Mỹ. Là cụ thể nhất là những người chính trị gia. Và tôi muốn hủy bỏ hết tất cả những cái vấn đề mà chứng bệnh nghèo nàn của người dân Mỹ mà 70% đó. Chúng ta cứ thường nghĩ đây, chúng ta cần phải có một người lãnh tụ, một người tổng thống Mỹ phải là như vậy. Chúng ta cứ thường nghĩ đi, chúng ta phải cần một người tổng thống phải là chấm dứt cuộc chiến tranh này. Tức thời. Chúng ta cũng phải là phải nghĩ đây, chúng ta phải còn có một người tổng thống là phải nghĩ đến đất nước Mỹ là trước hết, đầu tiên hết, phải bảo vệ cho con cái của chúng ta. Ai là cái người mà bảo vệ trong vấn đề mà thể thao của người phụ nữ? Và chỉ có tổng thống Trump sẽ làm vấn đề đó. Chúng ta có muốn là một vị tổng thống là hủy bỏ vấn đề mà tham ô hối lộ không? Và chỉ có người giống như là FBI, là CIA, những cơ quan tình báo của Mỹ. Ông ta có muốn một người tổng thống, có muốn một người tổng thống là làm cho đất nước Mỹ này sẽ là được dồi dào sức khỏe lại không? Hoàn thiện không? Và chúng ta có muốn là một người tổng thống làm cho đất nước Mỹ này là trở lại hùng vĩ không? Phải đi tới cái phòng bỏ phiếu vào ngày 5 tháng 11 này, phải bỏ phiếu cho cụ Trump. Rồi, mình nói qua cho Robert Kennedy này á, là Dân Chủ nó ghét khủng khiếp lắm, rồi giờ kẻ thù của Dân Chủ á. Đó, cho nên nó ông nói là cái đảng nó bỏ ổng cho ổng bỏ đảng, thấy không? Đó, nó dữ lắm. Nhớ cái câu chuyện mà Thơm mới kể, nó cho những người mà giống như là len lỏi vào trong cái cuộc mà tranh cử của ông ta để mà nó làm những cái chuyện mà sai trái, xong bên kia nó quay lại ngược lại nó kiện. Tucker Carlson. Ok. Tucker Carlson là một trong những người phải nói là trong những người là anchor nổi tiếng của đài Fox, là một trong những người về vấn đề TV á, truyền hình á, phải nói là rất là nổi tiếng, nhưng mà bị đuổi là lý do là tại vì ông ta đứng lên để chống đối là trong cái vấn đề năm 2020
2020 là cái năm mà 2020 là cái năm mà ông ta cho rằng đó là bên kia ăn gian. Ông ta cứ tiếp tục nói về bên Fox nó không có chịu, nó hủy bỏ. Nhưng mà ông ta là một trong những người ủng hộ của Trump cực kỳ. Đây là một cái điều rất là danh dự tôi có mặt tối hôm nay. Bobby Kennedy Jr. at a Donald Trump rally in Madison Square Garden. Thử nghĩ coi bao giờ ở trong lịch sử của chúng ta bây giờ có nhìn thấy là một người mà là cựu tổng thống Trump nè, lại một người là Robert Kennedy, hai người đó mà thể là cùng nhau mà rally với nhau, cùng nhau làm một cuộc mà rally ở trong cái thủ đô của đất nước của tiểu bang New York này. Không thể nào nhìn thấy được điều đó. Nhưng mà ngày hôm nay cái xuất hiện. Imagine if you're, and just pause for one moment. Imagine you're Donald Trump. You're from New York City, you become famous in New York City, you make your fortune in New York City. Đó là của ông Trump là cái người mà sinh ra và lớn lên ở tiểu bang New York này. Và một người rất là làm ăn, rất là giàu có tiểu bang này. Và là một người nổi tiếng tiểu bang này. Nhưng mà phải nói rằng trong những ngày tháng qua chúng ta nhìn thấy như thế nào, muốn bắt bỏ người bỏ tù, muốn hủy diệt cái vấn đề mà công ty của ông ta. Thử nghĩ coi. Thử nghĩ coi, tất cả mọi người đi bắt bỏ tù, thì chắc chắn nó bắt bỏ tù luôn, thấy không? Thì tôi nghĩ như thế nào? Cái là cái tiểu bang này là tiểu bang New York nè. Đó. Thử nghĩ như thế nào về cái tiểu bang này? Thử nghĩ coi, họ không muốn cho của Trump tới cái chỗ này, nó không cho một người mà bây giờ đang rất là thịnh hành, nó rất là nhiều người ưa thích, nhiều người là yêu chuộng của Trump. Họ ngăn chặn cái vấn đề đó bằng mọi cách, mọi hình thức, mọi giá. Tổng thống Trump sẽ thắng, của Trump sẽ thắng. Sẽ thắng. Tôi biết rằng sẽ thắng. Mà tại sao? Họ cũng không biết về dân chủ, không biết tại sao của ông Trump là người ta thích của ông Trump quá như vậy, quá chừng như vậy. Tại vì họ muốn phá hủy cái đất nước Mỹ này trong 4 năm vừa rồi mà. Quá dễ dàng. Tại sao người dân lại thích yêu chuộng của Trump? Lý do thứ nhất là tại vì họ thích của Trump, là tại vì của Trump yêu thương họ. Khi mà bà Kamala Harris nói bà thương tôi không thể nào tin tưởng bà được. Nhìn bà thấy là bà nói xạo rồi. Nó là không sự thật. Là thử nghĩ cái trong 10 năm qua cứ nói là của Trump là thế này thế nọ, là những người mà con nói là tồi bại. Ông của Trump lúc nào cũng nói đến đề mà những người họ ông ta yêu thương những người dân Mỹ và đất nước Mỹ. Và chúng ta nhìn thấy đi, cái vấn đề mà văn hóa, vấn đề lịch sử, vấn đề này là họ gần như là bên dân chủ, họ đi hoàn toàn trái ngược. Cái đó là của Trump, là cái người mà đem lại cái tình thương yêu đó là chân thật nhất đối với người dân. Và người dân nhìn thấy được điều đó mà. Đó là lý do tại sao thành công. Tại vì đó là điều thật sự. Cái lý do thứ hai, đó là cái điều thứ hai, đó là ông ta giải phóng được người dân Mỹ. Tại vì giải phóng được người dân Mỹ để mà người dân Mỹ không nói xạo giống như bên dân chủ láo. Đó là một trong những cái điều mà phải nói là giải phóng, và phải nói là cái vấn đề tự do dân chủ, tự do ngôn luận cho người dân Mỹ, đó điều mà phải nói tôi rất là kính nể. Yêu cầu những người khác, bên dân chủ yêu cầu những người khác mà theo họ yêu cầu là phải nói xạo. Nếu mà không theo họ, không nói với họ là họ bắt bỏ tù.
ví dụ như là ông tổng thống Nga thế này thế nọ, ví dụ như là ngày 6 tây tháng 1 năm 2021 là những người là lật đổ chính quyền thế này thế nọ. Xạo ơi là xạo, xạo là trời. Mà thật sự ra những người đó là những người là lãnh tụ của quốc gia, là những người có chức quyền rất là lớn ở trong đất nước Mỹ này, mà họ cũng không có một cái gì gọi là có cái tài năng, kiến thức để mà nhìn nhận hay là nói một cái điều sự thật. Là họ dựng lên những cái câu chuyện và dựng lên cái hệ thống vậy là có cái lý do riêng của họ. Ví dụ như bà Liz Cheney đi, bà có cái tài năng như thế nào? Đó. Bà có tài năng gì? Bà cứ gửi cái hàng trăm ngàn người bị chết trong chiến tranh. Không có một cái hệ thống nào, không có một hệ thống nào mà Kamala Harris bà tự nhiên bà nhảy vô, bà là trở thành là người đại diện cho bên phía dân chủ. Thấy chưa? Bà không có một cái lá phiếu nào bên sơ bộ của bên dân chủ đã bầu cho bà là người đại diện bên dân chủ ấy, nhưng mà bà nhảy vô bà trở thành là người đại diện của dân chủ. Cái hệ thống nào vậy? Và chúng ta là những người mà chúng ta là làm việc vất vả, trả tiền thuế tiền này tiền nọ, là cái người đó mà đại diện cho chúng ta đó là người của ông Trump. Ông ta không thể nào ngồi đó khoanh tay mà nhìn thấy vấn đề mà những cái sự kiện mà của bên dân chủ làm như vậy. Và những người đó là những người không thể nào mà khôn ngoan hơn mình hay là thông minh hơn mình, và không thể là những người mà có thể là ý mạnh hiếp yếu được. Tôi sẽ nhìn thấy rằng là còn 9 ngày nữa đã sẽ nhìn thấy sẽ Elon Musk, là Tulsi Gabbard và tất cả những người đó nhìn thấy như thế nào để ủng hộ Cựu Trump, để giúp cho Cựu Trump tới nơi. Tôi nghĩ cho bên dân chủ như thế nào, một cái đất nước hùng vĩ như thế này nè, mà họ lấy cái đất nước này, họ chuyên về cái đất nước này trong 4 năm qua. Và 10 ngày nữa nhìn chắc là họ cũng rất là khó mà nhìn thẳng vào cặp mắt của chúng ta. Đó. California prosecutor ever to be elected president. It was just a groundswell of popular support. Ví dụ như là cái người đó là bà Kamala Harris, công tố viên bên California. Mà tôi nghĩ cái 9-10 năm qua bà làm được cái gì? Bà không phải là một người mà chúng ta phải là kính nể. Giờ thí dụ tôi nghĩ vấn đề mà George Soros cũng là một người mà rất là tồi bại để giúp cho cái vấn đề mà bên của công tố viên ở bên California và những nơi khác làm những chuyện bậy. Và chúng ta là những người đàn ông, những người đàn bà và những người đang là tự do, là một người không nên bị lệ thuộc cho ai hết. Và cảm ơn Cựu Trump đã giúp cho chúng ta điều này. Thì chắc lẽ là cũng gần tới rồi đó. Để Thơm lấy coi. Ok. Sandy nói là ok, Lieutenant là trung úy. Ok, cảm ơn Janet cũng như là trung úy. Ok. Lieutenant Cornell là trung tá. Hogan cũng là người rất là good. Là xin chưa chúc ngài thắng cử, là giúp ngài chúc ngài thắng cử 2024. Ngài rất là tuyệt vời. Cảm ơn ông tổng thống Trump. Cảm ơn Hoa Trần và anh Lê Iowa. Cảm ơn Giang Trinh và cảm ơn Thông Hình chịu khó phiên dịch lại tiếng Việt. Cảm ơn nhiều. Cảm ơn Thông Minh Chi. Cái đó là cái đài của cái này Thông Minh Utah là gì? Mình
rất là muốn cái đài này là ủng hộ cựu Trump tối đa trong cái vấn đề mình phân tích giữa Cộng hòa và Dân Chủ nó rõ ràng, để cho người ta nhìn nhận hai bên nó rõ ràng. Mà ở ngoài không có những cái đài như vậy, họ chỉ nói một chiều thôi, ở bên Dân Chủ thôi. Nhiều khi họ nói về vấn đề Cộng hòa, mà vấn đề cựu Trump họ nói lại họ không có đúng nữa, rất là bi quan. Ngay cả những người mà ở trong cái đài mà cứ MAGA luôn á, là trong đó rất là nhiều người họ rất là bi quan trong vấn đề của cựu Trump, mà chúng ta không thể nào bi quan được, chúng ta phải lạc quan. Từ thấy những gì mà cựu Trump làm không, ông rất là lạc quan, và đây là cái đài mà Thông và Diệu Thọ sẽ đem lại cho chúng ta cái nhìn đó. Ông Hogan này là một trong những người đô dọc nổi tiếng của Mỹ. Khi đi nói ông này nhìn quá ngầu, ông dân là dân đô dọc mà, không phải dân mà trên sàn đô dọc không mà. Đúng rồi, CD. Mà ủng hộ cựu Trump lắm, xé áo luôn nè, và thường xé áo luôn. Dân đô dọc mà, hình như có một lần ông xé áo, không biết kỳ nào có xé áo không biết nữa. Đúng rồi, ông xé áo nè, thấy chưa đó, không nhớ là có một lần ông xé áo, kỳ này cũng xé áo luôn. Xé cái áo khoác ở ngoài á, 70 mấy tuổi rồi, gần 80 tuổi rồi nghe, nhớ là vậy nghe, rất là khỏe, cũng như là 80 con sao ạ. Cho nên cái đài này là không muốn để bị chi phối, chúng ta phải tập trung vào vấn đề, và chúng ta sẽ còn nhiều vấn đề mà chúng ta sẽ có dịp Thơm sẽ đưa từng cái một ra. Chúng ta phải ủng hộ cựu Trump, và ông ta là cái người mà sẽ thay đổi cái thế giới này. Chỉ có một người thôi là cựu Trump, ông là người sẽ thay đổi cái thế giới này. Thấy khủng khiếp không? Chỉ có một người thôi mà thay đổi cái thế giới, mình thấy cái đó là quá khủng khiếp thiệt. Từ xưa tới giờ chưa có, nhưng mà ổng là cái người mà sẽ thay đổi cái thế giới này. Dạ hôm mà đã tôi nói cho quý vị nghe là ông Trump là thứ thiệt, là ổng là người mà xây dựng rất là nhiều ở tiểu bang New York này. You know something? Usually when I'm in Madison Square Garden, I'm body slamming giants. I'm winning world heavyweight titles. Thường tôi tới people over the heads with steel chairs. And the energy in Madison Square Garden is off the Richter scale. But today, Trumpomaniacs, the energy in here is something like I've never felt. The energy of all these Trumpomaniacs is the most powerful. Thường tôi tới cái Madison Square Garden này á, là tôi đến lúc đây là tôi đô dọc không, mà đánh lộn đô dọc này nọ, và cái energy kinh mà phải nói là cái mà cái sức lực ở trong ngày hôm nay, cái sự phấn khởi, cái sự mà hăng say của mọi người, tôi cảm thấy còn khác biệt. Mà ngày hôm nay tôi đến đây là một cái khác biệt, tôi không phải là người đô dọc mà đến đây đô dọc nữa, mà đây tôi nói chuyện những đề cựu Trump. Tôi đâu có nhìn thấy ai đâu mà những người là khủng bố như này. Tôi chỉ nhìn thấy những người xung quanh đây là những người làm việc rất là chăm chỉ, siêng năng cần cù, chứ đâu ai là khủng bố đâu mà họ kêu mà những người này, những người ủng hộ cũng trong là người khủng bố. You know, when I hear my president and our president Donald Trump speak, he sounds for real, brother. Khi mà cựu Trump nói chuyện với chúng ta, ông ta là nói lên lời sự thật. Chúng ta có nhìn thấy được điều đó. Mà khi mà tôi nghe, it sounds like a script from Hollywood with a really. Mà khi mà tôi nghe mà Kamala Harris nói chuyện là giống như là cái script giống như là để sẵn ở bên Hollywood, bên điện ảnh, họ nói là không có sự thật, nó láo. You know, Kamala is responsible for the border crisis. Bà là cái người chịu trách nhiệm cho cái vấn đề mà vấn đề về biên giới giữa Mexico và Mỹ, vấn đề mà lạm phát. And then you know something? She acts like she's the victim.
Nhưng mà thật sự ra bà cho rằng giống như mọi người cho thấy rằng bà là người nạn nhân vậy. Bà đổ qua đổ lại, bà twist tới tôi, làm cho bà giống như là bà người nạn nhân ở trong sự cố vậy. Không, cụ ông Trump là cái người là chỉ có một người mà có thể giải quyết được vấn đề đó là cụ ông Trump. As our commander in chief, peace through strength will fix all the problems in the Middle Ông East. ta sẽ giải quyết hết tất cả mọi vấn đề ở bên Trung Đông luôn. You know, I've been coming to this building month after month after month, and I've seen sold out crowds over and over again. Chúng ta thấy ngày hôm nay là chúng ta là không còn chỗ trống nữa. And for 40 years, I've always asked the question, what you gonna do? Và over and over again, what you gonna do? Tôi nghĩ cái 4 năm bà Kamala Harris sẽ làm gì? After feeling the energy in this building, Và trong cái building này chúng ta nhìn thấy là cái vấn đề mà phải nói cái tinh thần mà cái người Ái Quốc tối nay như thế nào, và chúng ta là chiến đấu cho Trump. So now, bây giờ I got a couple questions for you. Tôi có 2 câu hỏi, có một vài câu hỏi là gì? Ai sẽ người lãnh đạo, ai là người tốt cho vấn đề này, cho vấn đề mà biên giới, vấn đề mà lạm phát, và làm cho đất nước Mỹ này được an ninh lại. Là cho cái vấn đề tôn giáo, vấn đề thượng đế, vấn đề tôn giáo trở lại bình thường. Không. Chúng ta chắc tôi nghĩ là chúng ta là cùng nhau một lý tưởng với nhau. Ai là cái người sẽ làm cho đất nước Mỹ hùng vĩ lại trở lại? Thượng đế sẽ ban phúc lành cho tổng thống Trump, của ông Trump. Và nhớ rằng chúng ta phải nhớ rằng là ngày 5 tây tháng 11 là mình sẽ làm livestream cho cái này bắt đầu 7 giờ tối. Bắt đầu 7 giờ tối ở tiểu bang Utah, tất nhiên là 6 giờ tối ở California và 9 giờ tối ở Florida hoặc là New York. Còn ở Việt Nam là 7 giờ tối ngày thứ Ba đó, tất nhiên là sáng thứ Tư là 8 giờ sáng. Và chúng ta chắc lẽ là tại sao 7 giờ tối là tốt nhất? Từ ông có ở bên miền Tây của nước Mỹ là gần tiểu bang của Trump, có 2 tiểu bang là Nevada và Arizona là cùng giờ, còn Nevada thì đi giờ của Cali, nên còn 9 giờ lúc đó là 9 giờ ở bên của miền Đông thì cũng ok, có thể con số bầu cử nó chạy vô một ít nhưng mà chưa có hoàn tất đâu. Thì cái đó là cái thời điểm tốt nhất, là có thể là tối hôm đó chúng ta sẽ có là lâu cho nên phải là cà phê cà pháo. Nếu mà ở Mỹ qua buổi đêm thì phải cà phê cà pháo cho nó thức tỉnh luôn. Còn ở bên Việt Nam nếu mà sáng có giờ sáng ngủ cà phê cà pháo là có chưa cũng sao hết. Yeah. Cho nên là mình phải tập trung, đừng để bị chi phối. Tại vì cái vấn đề này là phải nói rằng nếu mà cuộc Trump thắng kỳ này là châu Âu nó cũng sẽ biến dạng, châu Mỹ Latin nó cũng biến dạng, rồi châu Á nó cũng biến dạng, mà Trung Cộng là rất là nguy hiểm, sẽ bị gặp nhiều khó khăn. Trong 4 năm của ông Trump làm 2016 đến năm 2020 là nó đã bị điêu đứng rồi. Về vấn đề mà thuế nhập cảng nó bị điêu đứng rồi. Mà kỳ này ông vô kỳ này nữa là không biết nó sẽ đi về đâu. Nó đang lo ngại cái vấn đề đó. Ladies and gentlemen, please welcome to the stage founder of Marriage Street Media, Dr. Phil McGraw. Dr. Phil chắc lẽ là
chúng ta coi cái show này phải không? Ngay cả cái ông này á là ông không dính líu về chính trị hết á, nhưng mà ông thấy là dân chủ nó làm quá đáng đi. Ông này là trung lập nè, ông là dân chủ nó làm quá đáng đi, cho nên ông phỏng vấn cụ Trump để cho hỏi những cái câu hỏi, những đề mà cụ Trump ông muốn trả lời. Coi coi. Đúng rồi, ông á. Dạ. Ông thấy nó quá chừng ông nó chưa bao giờ ông thấy trong lịch sử, trong khi mà trong cuộc đời của ông mà. Rồi. Đúng rồi, ông là thường kêu bằng Dr. Phil á, Dr. Phil á. Well, Đây. You guys look just like you do when I'm on TV. Giống như tôi ở trên đài truyền hình trên TV. You look a little different. Cũng giống như vậy, nhưng mà có một vài người thì khác tí xíu thôi. Listen, I love you guys for caring enough about the United States of America to come out here tonight. Tôi rất là cảm ơn quý vị đã nghĩ đến cái phải là quan tâm đến cái gì để đất nước Mỹ này có mặt hôm nay. I have to tell you, I love this country. Tôi rất là thương yêu cái đất nước này. Biết báo cho quý vị biết. I do. I love this country. I stand up when our flag goes by. Tôi lúc nào tôi cũng đứng thẳng khi mà thấy một cái lá cờ Mỹ đang bay phất phới. Tôi rất là cảm ơn hết tất cả quý vị bỏ cái thời gian ra có mặt ngày hôm nay, tối hôm nay. And strangely enough, một điều sao I'm not here just to stand up for Donald J. Trump. Tôi đứng đây xa lạ nữa là không phải là tôi đứng đây. Tôi không phải là đứng đây là mà để đứng dựng ở trên đề giúp đỡ cho cụ Trump. Tôi nghĩ coi một cái nhóm khác mà họ là trục thuế ông ta, bắn ông ta. Ông ta cũng còn, ông ta vẫn còn sống, ông ta vẫn còn đứng vững. Tôi nghĩ coi. Và ông cứ tiếp tục lấn tới. Tôi một điều mà tôi rất là thật tình tôi muốn nói. Tôi cũng không có đồng ý hết tất cả những gì cụ Trump làm, nhưng mà nhìn thấy cũng có thể là tất cả không có ai mà có thể là đồng ý hết tất cả mọi người. Chúng ta cũng có những người họ thích cái này, người thích cái kia, họ không đồng hết. Và chúng ta phải cố gắng làm hết tuyệt vời của chúng ta. In order to love them. And the last thing he needs is some celebrity endorsement. Ông đâu cần phải là những người mà phải là điện ảnh để ủng hộ ta. Yeah. I know I'm no celebrity to begin with. Và tôi cũng không phải là những người mà bên điện ảnh. Nhưng mà tôi thấy là cái chính sách của ông ta đi rất là đúng. Nhưng tôi ủng hộ ông ta, chứ không có gì hết. Mà giữa tôi và ông, tôi sẵn sàng tôi nói câu đó. Mà tại sao tôi có mặt hôm nay? Tại sao? Tôi sẽ báo cho biết. Ông là ông là người đứng dậy, ông đứng người bảo vệ cho đất nước Mỹ, cho người dân Mỹ. Có những người họ dám muốn làm lắm, nhưng mà họ không làm được thì họ sợ. Ví dụ như mà có những người họ muốn bỏ phiếu cho cụ Trump, mà những người đó lại bị những người khác lại là thế này đàn áp hoặc là
hăm dọa, là dùng ý mạnh hiếp yếu. Now we're talking about something I know a hell of a lot about. Now you're in my wheelhouse, buddy. Bây giờ báo cho biết là Cựu Trump đã vô trong cái nhà của tôi à. Ở đây là cái tiểu bang New York mà. You seek to harm somebody, you seek to intimidate, coerce, cause distress, fear, risk to their well-being. And it can be physical, verbal, relational, những người mà ví dụ như là ý mạnh hiếp yếu, những người mà cái lấn người ta hay là dùng những cái từ ngữ và làm cho những người khác đau buồn thế này nọ, là những người đó hoàn toàn vô cùng sai. Đó là điều mà chúng ta nhìn thấy ngày hôm nay. Isn't Trump a bully? And let me tell you why the answer to that question is no. Because to be a bully, there has to be an imbalance of power. Những người mà ý mạnh hiếp yếu là những người đó trong cái vấn đề cái quyền hành của họ không được cân bằng lắm. Thật sự ra Cựu Trump là cái người mà hoàn toàn là phải là tột đỉnh hơn hẳn của những người bên dân chủ. It's just, it may even name calling, but it's not bullying unless there's an imbalance of power. And whoever he talks to, they've got a microphone, they got on their big boy pants, they got a stage, they got ngay cả everything những else. người ví dụ ông ta chọi với nhau, họ cũng là những người họ có cái microphone, họ có cái điều mà họ muốn nói như là Cựu Trump. Nhưng mà thật sự ra họ nói không có được. But with the First Amendment, which we all want to keep, there's no imbalance of power, so it's not bullying. Thật sự ra những điều mà Cựu Trump làm là rất là tốt, không phải là những ý mạnh hiếp yếu đâu, nhưng mà thật sự bên dân chủ là bên ý mạnh hiếp yếu. And you use the power of the internet, you use mob mentality, you incite people to gang up and cause boycotts. Và những người thí dụ như dùng vấn đề internet này, dùng những người mà thế này thế nọ để làm hủy bỏ những người khác, tiêu diệt những người khác, cái đó là không có tốt, cái đó không có tốt. There is an imbalance of power there, and it's time that every one of us close ranks. We have to stop this now. Chúng ta phải ngưng chặn vấn đề này nè. Chúng ta phải ngưng chặn vấn đề này nè. It's time that we push back against intimidation tactics. Chúng ta đến thời điểm chúng ta phải tấn công lại, đây mà là những người đó. And that is exactly the reason that I launched Merit Street Media, which, by the way, we didn't choose the name for that by random. Merit Street Media. This country was built on hard work, added value. Trong cái đất nước này là sao tôi dùng cái từ trong cái đài trên đài của tôi, mà đất nước này là đất nước mà rất là những người mà xây dựng ở trên cái vấn đề tinh thần của nó là làm việc chăm chỉ, và những người làm việc rất cần cù và cứ tiếp tục là làm những chuyện rất là cần cù, rất là tốt, rất là chăm chỉ như vậy, thì đem đất nước này sẽ trở lại hùng vĩ. Cái điều có câu chuyện này tôi muốn kể cho những người có một đêm tôi ngồi để ăn cơm tối, là giờ tôi tôi ngồi tôi thấy được vừa ăn vừa coi TV, tôi nhìn thấy đó, tôi rất là bực mình, tôi muốn là không muốn coi mấy cái TV đó nữa. Bây giờ hỏi giờ ông làm gì? Well, as usual, she was right. And that's why I launched the new network, because we want people to đó là tôi muốn làm cái cuộc và nó là vấn đề cái đài truyền hình, vấn đề tin tức. Và giống như là có mặt như vậy, có mặt hôm nay là cái điều mà chúng ta có bằng chứng rõ ràng. Thật sự ra giống như những cái đài của đài truyền hình, họ chỉ ra cái câu trả lời mà trả lời mà theo như cái gì muốn nghe thôi, nhưng mà thật sự cái câu đó không phải là của cái người nói chuyện. Ý của ông ta muốn nói qua vấn đề bà Kamala Harris của CBS, thì nó sửa đổi cái câu trả lời của bà bây giờ bị lộ ra.
Ví dụ như những nhà điện ảnh, ví dụ như Clooney và những cái nhà khác là ủng hộ bà Kamala Harris này. Did you read anything or hear anything in the media criticizing it? No. But you watch what happens tomorrow morning when people find out I came here to talk to you. Và ngày mai sẽ nhìn thấy là tối nay tôi đang nói chuyện là với gì, tối nay là những người đó nhìn thấy như thế nào bên những đề điện ảnh Hollywood. You say this in Hollywood and all of a sudden you ain't got a job. The problem is I don't need one. Yeah. Thật sự ra nếu mà họ có bully tôi, họ có mà ý mạnh hiếp yếu là tôi cần có cái việc làm ở bên Hollywood đâu, bởi tôi không cần thiết nữa. And I've got a question for all of us. Have we lost our minds? We have the First Amendment in America. Chúng ta phải có, chúng ta nhớ chúng ta cái hiến pháp số 1 là to infringe on our freedoms for religion and speech. Là cái đó mà trong hiến pháp chúng ta là cái quyền tự do dân chủ, tự do ngôn luận là báo chí, và lại cái một nhóm người lại muốn lấy cái quyền luật đó, lấy hết tất cả điều luật đó, không cho chúng ta cái tự do ngôn luận, tự do báo chí. Để chúng ta tôi kể cho một vài chuyện về vấn đề mà những người mà ý mạnh hiếp yếu. Ví dụ như người đứng bên thấy như vậy và thấy những người mà ví dụ như bạn đứng bên mà bạn thấy một người mà ý mạnh hiếp yếu mà bạn không làm gì hết, thì bạn cũng giống như cái người mà ý mạnh hiếp yếu thôi. Tôi có nói chuyện rất là nhiều trẻ em ở trong trường học. Cái điều mà rất là buồn tẻ cho những đứa trẻ, ví dụ như bị mạnh hiếp yếu, là bị lẻ loi. Không có đứa nào mà đứng lên mà để giúp cho những đứa bé mà bị hà hiếp như vậy. Và tôi không để cho tất cả khán thính giả tối nay là bị lẻ loi như vậy. Không. Tôi muốn là tất cả chúng ta sẽ đoàn kết lại. Chúng ta phải có những suy nghĩ thật là đúng đắn, và chúng ta là những người cũng có thể là đứng lên và bảo vệ, cũng là những người kia không được hạ hiếp những đứa trẻ, hạ hiếp những người yếu đuối. Vấn đề ví dụ vấn đề là biên giới, vấn đề là trong vấn đề của những đề thể thao của bên phụ nữ, vấn đề văn hóa, vấn đề giống của trẻ em. Ví dụ những người tại chỗ việc làm của chúng ta, đừng bao giờ đứng một bên mà nhìn qua như vậy. Chúng ta phải đứng ra để mình giúp những người đó. Nếu như mà chúng ta nói là chúng ta yêu thương nước Mỹ này, thì chúng ta phải đứng lên, đứng vững lên để chống lại những kẻ mà ý mình hiếp yếu. Hay là những người mà ví dụ như là đuổi những người khác ra nhà thờ, hay là những người công an việc làm bị đuổi thế này nữa mà họ dùng ý mạnh hiếp yếu. Chúng ta phải giúp. Ví dụ như cái cuộc mà bão vừa rồi, tôi thấy là những người dân họ là láng giềng, họ giúp đỡ lẫn nhau. Đó là cái điều mà chúng ta thấy đó rất là tốt. Chúng ta phải đoàn kết lại. Chúng ta muốn bỏ phiếu cho người nào, chúng ta bỏ phiếu, cái quyền tự chủ của chúng ta. Chúng ta phải đứng dậy. Đừng để cho họ bully mình, đừng để cho họ hạ hiếp mình. Not 9/11,
là tháng 9 ngày 12 tại 2001 là một trong những ngày rất là lịch sử của đất nước Mỹ. We all woke up and we were all Americans on 9/12. Và chúng ta phải như vậy, chúng ta phải là If you were an American on 9/12, stand up right now. If you chúng ta were phải an đứng dậy. American on 9/12, stand up Và right chúng ta now. phải đứng dậy cũng giống là những người Mỹ để bảo vệ cho đất nước Mỹ này. And the difference between winners and losers is winners do things losers don't want to do. Giữa mà cái người thắng và người thua, cái người thắng là họ muốn làm, còn cái người thua là họ muốn làm. Đó là cái sự chúng ta phải bỏ phiếu vào. Không có để những người nào bị lẻ loi, không có để cho bị mà những công xưởng mà bị là hàng hiếp hoặc là bị khống chế thế này thế nọ. Ví dụ như những người họ lấy lên cái như là quảng cáo ở trong cái công ty của mình, dùng để họ làm như vậy. Chúng ta phải tất cả những chuyện nó trong quá khứ, chúng ta phải cho nó bây giờ đừng để họ hàng hiếp mình, đừng để họ cho là khống chế mình. Và chúng ta phải làm một gì đó. Nếu mà một người hàng xóm mình nó muốn bỏ một người khác thì ok, nó cũng thương yêu mà vậy, không gì hết á. Mà nếu mà anh đừng nghĩ rằng tôi nói giỏi, và tôi muốn anh là phải là tiếp tới trong cái linh hồn của các anh và lý tưởng của các anh. Không phải là giống như tôi nói là những người mà thắng và những người thua. Những người thắng là những họ muốn làm, còn những người thua là không muốn làm. Chúng ta đến thời điểm này chúng ta cần phải làm như vậy. Chúng ta đến thời điểm này chúng ta cần phải làm cho người chiến thắng. I started by telling you I love this country. I'll finish by telling you I love this country. Rồi mới vừa nói là tôi thương yêu đất nước này, và bây giờ tôi cũng kết luận tôi cũng là thương yêu đất nước này, và tôi rất thương yêu các anh. Và Thượng Đế ban con lành cho tất cả mọi người chúng ta. And before I leave, ladies and gentlemen, please welcome the next Vice President of the United States, Senator J.D. Vance. Và tôi giới thiệu là J.D. Vance là cái người ứng cử viên phó tổng thống của đất nước Mỹ, và chắc là chuẩn bị tổng thống Donald J. Trump ra rồi. Và J.D. Vance sẽ bắt đầu ra bao là giới thiệu cho cụ Trump đó. Ok. Trẻ, giỏi, thông minh, có tâm, tài đức đây có đầy đủ hết. Đây là J.D. Vance, từ một cái gia đình rất là nghèo khủng khiếp, nghèo giống như là location của nó là nghèo rớt trong cái lá một tơ vậy. Má thì chích thuốc nghiện, má này nghiện thuốc đích, chồng ly dị là ở gần như trên 10 mấy ông chồng luôn, hết không có tiền thuốc thì không có tiền chích thì cứ cưới chồng để mà kiếm tiền mà chích. Rồi người chồng khoảng 5-6 tháng mới tìm ra là ly dị ông bả đi kiếm người khác, trên mười mấy người vậy. Cuộc đời của J.D. Vance rất là tội. Những người rất là tâm. Một danh dự tối hôm nay tôi có mặt với quý vị ngày hôm nay đó là điều Madison, chỗ trung tâm của thành phố New York, rất là vinh hạnh. America's most celebrated heroes and legends have made history inside this iconic arena. Đây là một trong những cái nơi mà phải nói là lịch sử. Muhammad Ali là cái người cái cuộc trận chiến đánh boxing là trong thế kỷ
80,000 screaming fans. Và gần như là It's where the immortal Hulk Hogan pinned the Iron Hogan Sheik cũng là cái người mà trong vấn đề của đô vật vừa nói chuyện. And now, on the eve of the most important election in our history, Và đây là cái nơi mà sẽ là một trong những cái buổi tiện là cuộc tranh cử mà phải nói là phải là trong cái thế kỷ của chúng ta, nổi bật trong thế kỷ của chúng ta. Còn 8 ngày nữa, chúng ta sẽ đưa của Trump trở lại tòa Bạch Ốc. 39 tuổi, hình như là chuẩn bị là 40 tuổi hay sao á. 39 tuổi, rất giỏi, rất là thông minh, rất là người có tâm huyết, người rất là đại đức có hết, giống như Tom mới vừa nói. Think about this. All I've got to do is remind people what life was like when Donald J. Trump was president of the United States. Thử nghĩ coi, tôi muốn nhắc lại cho quý vị biết là trong cuộc đời của quý vị thấy như thế nào trong khi mà của ông Trump là cái người tổng thống 4 năm. Chúng ta có cái sự và nó là vấn đề kinh tế phát triển rất là sầm uất, thịnh vượng. Và 1.5 vấn đề là lên tiền lạm phát rất là thấp. Nhà cửa là phải chăng và đem lại vấn đề biên giới rất là an toàn. Đó là cái hồ sơ tiếp tục của ông Trump. Chỉ còn 9 ngày nữa chúng ta phải nghĩ tới vấn đề này. Now I'm going to maybe surprise a little bit of the folks in this arena because I'm going to be a little bipartisan here. I'm going to talk about. Tôi muốn làm cái này cho hơi ngạc nhiên cho quý vị. Hôm nay tôi muốn nói vấn đề này của hai bên. We ought to spare a prayer for Governor Tim Walz because he's got the hardest job in American politics. Tim Walz là ông ứng cử viên phó tổng thống ở bên của bên dân chủ á. Công việc ông rất là khó, ông làm sao mà ông thuyết phục cho người dân mà có thể hiểu được ông, có thể là tin tưởng ông, tự ông nói sao. But you all can say that, I probably shouldn't say that. Như gì có thể nói nhưng mà tôi không thể nói vấn đề đó. But think about our friend Tim Walz has got to convince the American people that Kamala Harris is going to somehow fix the very problems she's. Tôi nghĩ cái ông đi ra nói với người ta là Kamala Harris là cái người có thể giải quyết được vấn đề trong cái đất nước Mỹ này. Giống như giả bộ là cho người ta nói cho người ta biết rằng là bà không phải là cái người mà thả vàng ở bên cái vùng biên giới. Giống như là giả bộ cho người ta biết là vấn đề cái hàng trillion dollar trong cái vấn đề mà của chính phủ mà phải là rất là tồi bại. Bà cũng không biết là vấn đề bà làm như thế nào trong cái vấn đề cái đất nước Mỹ này, vấn đề kinh tế đất nước Mỹ như thế nào. Tại vì chúng ta nhiều khi chúng ta phải cầu nguyện cho ông ta thì yêu cầu chúng ta nói những cái mà ông ta không có thể trái ngược lại cái lương tâm của ông ta. Bà nói bà là có thể bà giải quyết hết mọi vấn đề. Tôi nghĩ cái 3 năm rưỡi vừa rồi bà làm gì? Now, my favorite Kamala Harris moment is that when somebody asks her for specifics on how she'll make life more affordable or groceries cheaper, she'll say, "Well, I grew up in a middle class family." Cái câu mà bà trả lời như thế này tôi thấy là rất là người ta bà ví dụ lạm phát làm sao trả lời vấn đề lạm phát làm sao nó giảm xuống là vấn đề mà nhà cửa cho nên nó ok lại trở lại bình thường. Mà nó tôi sinh ra và lớn lên ở trong cái gia đình trung lưu. Bà không giải quyết được vấn đề. Bà không nói cho người Mỹ là như thế nào bà sẽ giải quyết như thế nào bà.
Bà nói bà làm ở trong cái tiệm McDonald's, nhưng mà thật sự bà không có làm ở trong tiệm McDonald's khi bà còn nhỏ. Bây giờ cụ Trump ông làm ở đó được 1 tiếng đồng hồ, ông còn làm lâu hơn là bà. Từ bà đâu bây giờ bà làm ở McDonald's đó. Bây giờ mới tìm ra là bà là cái người mà nó xạo. I'm going to say one thing in Kamala Harris's defense. She does one thing very well. Có một cái bà làm rất là giỏi, để tôi sẽ nói cho quý vị nghe. You guys, you weren't expecting me to be so bipartisan, but I will say this for Kamala, that every time she does an interview, I think Donald Trump picks up about 100,000 votes. Mỗi lần mà bà mà có một cuộc phỏng vấn nào á, thì cụ Trump ông sẽ được thêm tất cả 100,000 cái phiếu nữa. We're of course in one of the proud baseball cities in the United States of America. So you know the problem with a softball interview. Là thường thường chúng ta cũng biết là những người mà họ phỏng vấn bảo là những người họ phỏng vấn là những cái câu hỏi rất là dễ dàng. Ví dụ như chơi banh đánh chày đó, giống như là lấy cái banh mà nhẹ để luyện cho bà đánh không? Bà hỏi bà cái vấn đề mà giữa bà và tổng thống Joe Biden như thế nào? Bà nói bà làm khác giữa bà và cái chính sách của bà và chính sách của Biden khác như nào, mà bà cũng trả lời cũng không có được luôn. Đó, nhớ cái câu của bà là nothing comes to mind. Dạ. Không biết là như thế nào sẽ đến cái bộ óc của tôi. Now the other day, CNN asked if she had made any mistakes as vice president. Vừa rồi, Now here's what she actually CNN có phỏng vấn said, bà. and I'm quoting word for word. She said, in my role as vice president, I mean, I've probably worked very hard at making sure that I am well versed on issues, and I think that is very important. Mỗi bà trong thời 4 năm qua bà làm gì được, cho bà có làm những gì bị sai trái không? Bà nói bà 4 năm qua bà làm hết cần cù, rồi là chăm chỉ thế này nọ. Thật sự ra bà cũng không hiểu, mình ngay cả tôi cũng không hiểu bà cái câu trả lời của bà như thế nào nữa. Bà cũng không biết là bà biết là bà làm sai cái gì nữa. Còn 8 ngày nữa và 8 ngày nữa là chấp đuổi thôi, cho bà đi luôn, bà về lại San Francisco đi. Now, together, tất cả chúng ta cùng nhau, đây là một cuộc cách mạng, đem lại cái đất nước này một nước phồn thịnh, và cuộc sống của chúng ta trở lại là phải chăng, không có lại giá cả như thế này, và đem lại cái giấc mơ của người Mỹ cho hàng triệu người, hàng trăm triệu người, và sẽ là làm cho đóng cọc lại cái biên giới, và sẽ bảo vệ cái quyền tự chủ của mỗi người dân ở đất nước Mỹ này. Và đó là cái người mà chỉ người đó, đó là tổng thống Trump. Để có đầy đủ hết. Cuộc sống của ông ta là giàu có, vấn đề danh dự ông ta có, tiếng tăm ông ta có, nhưng ông ta bỏ hết tất cả bởi vì cho đồng bào của chúng ta, vì cho đất nước của họ Mỹ. Nhưng mà là bên dân chủ cố gắng là nhưng là họ tìm cách mọi cái là hành hạ ông ta, trục phối ông ta, và giết bắn ông ta luôn. Và cái người mà đã là của tổng thống vẫn còn đứng vững, vẫn còn đứng vững. Mang chúc mừng cho tất cả. Tối hôm nay chúng ta nhìn qua cái câu chuyện này, chúng ta nhìn thấy như thế nào? Thật sự chúng ta thấy như là cái từ mà nó là bắn ông Trump á, không phải là cái nhóm, không phải là cái thằng mà ở Butler, Pennsylvania nó bắn ông Trump nữa, mà nó là
cái câu đó nó trở thành là câu của dân chủ rồi bây giờ. Cái câu mà của JD Vance nói tóm lại nó hành hạ ông ta là vấn đề mà trục phế ông ta nè, vấn đề ngay cả bắn ông ta luôn. Cái gì là dân chủ bắn lại, thấy không, thấy chưa, bắn ông ta luôn. Mà cái đó 2 lần rồi nghe. Nghe tối nay là nghe 2 lần rồi. JD Vance nói, mà trước đó là ai nói nữa, Tucker Carlson cũng nói câu đó nữa, thấy chưa? Please welcome Executive Vice President of the Trump Organization, Eric Trump, and co-chair of the Republican National Committee, Laura Trump. Eric Trump là đứa con trai của ông ta, Laura Trump là đứa con dâu của ông ta. Mà đứa con dâu này khủng khiếp lắm, nó giỏi lắm, nó táo bạo lắm, nó sẵn sàng ở trong đó là bất cứ mọi vấn đề, mọi hình thức. Mà nó cũng giống như ổng vậy, cũng giống như con ổng á. Cặp này rất là dữ dằn. Nó là bây giờ đứa con gái á, là phó chủ tịch của nhóm Cộng hòa, là coi hết tất cả Cộng hòa ở trên toàn nước Mỹ, là từ thành phố tới tiểu bang tới liên bang luôn, là coi hết luôn. Nó là phó chủ tịch của Cộng hòa, coi hết luôn đó, trên toàn nước Mỹ. Và đứa con dâu này cũng là cái người mà chủ động trong cái vấn đề mà bầu cử của năm 2024 này, là mấy cái máy mà để mà in ấn, mấy cái máy để mà tính phiếu á, là nó cũng là cái người mà giải quyết cái vấn đề đó. Là trong 40 năm qua là bên dân chủ kiềm chế vấn đề đó, nhưng mà vừa rồi là 2023 là cái người mà lãnh đạo đã bị chết và nó nhảy vô nó lấy cái phần đó. Đây là đứa con trai đây. The greatest president we have ever had is right behind us. Let's make some noise for him. Và cái người mà tổng thống mà phải nói là vĩ đại nhất của đất nước chúng ta, đó là hiện tại đang đằng sau chúng ta này. Hãy là Guys, this isn't politics. Đây là chính trị. This isn't politics. This is a family. Và tôi nghĩ là đây không phải là chính trị, mà đây là một gia đình, một đại gia đình. We love you too. We love you too. Tôi thương yêu quý vị và quý vị cũng thương yêu tôi. This is so much more than a political movement. This is the greatest family in the world. We are fighting. Đây là không phải là một cuộc cách mạng của chính trị, mà đây là một cái gia đình vĩ đại nhất trên thế giới này. Chúng ta chiến đấu cho vấn đề đất nước của chúng ta, chiến đấu cho lá cờ chúng ta. Chúng ta chiến đấu cho mỗi ngày trong gần như là 10 năm qua. Thấy không? Họ tiêu diệt cha tôi bằng đủ thứ chuyện hết. Vấn đề là liên quan tới vấn đề của Nga. Rồi là luyện ra khỏi cái chương mục của Facebook, của Twitter, Instagram. Đây gần như là họ dùng hết mọi hình thức và mọi biện pháp, và giống như là họ muốn khử ông ta luôn, ngay cả cái tiểu bang New York này. Và muốn hủy bỏ cuộc đời, cũng như là tiêu diệt cuộc sống của ta, cuộc đời của ông ta. Và hăm dọa những người bầu cử thế này thế nọ. Và trong vấn đề mà dùng luật pháp, và cũng có người đã muốn giết ông ta nữa. Nhưng mà ông ta đứng dậy, ông ta nói chiến đấu, chiến đấu, chiến đấu. Và nghĩ như thế nào tối hôm nay ông ta trở lại cái tiểu bang New York này, thành phố New York này, Madison Square Garden này. Tôi nhớ là lâu lắm rồi có cái là Ranger Play, đây là cái nhóm là của những cái đoàn, những cái chương trình văn nghệ đó, nói chương trình mà ca nhạc nổi tiếng nhất ở cũng đến đây. Và ngay cả chúng ta nhìn thấy rằng, chúng ta sẽ biết rằng họ đang nhìn chúng ta, họ đang coi trên truyền hình chứ nè, coi cái buổi tối hôm nay như thế nào. Biết không, hàng trăm ngàn người muốn vô tối trong cái buổi này, nhưng mà họ vô không có được, không có chỗ nữa, hàng trăm ngàn người luôn. Này cái lịch sử mà.
Lịch sử trong đất nước Mỹ chưa có vị tổng thống nào tới cái tiểu bang này hết, tới cái chỗ này hết. Hàng trăm ngàn người muốn vô đây mà vô không có được thì không còn chỗ nữa. Là kêu USA. The streets, Fifth Avenue, all the way from Trump Tower, all the way down to Madison Square Garden. Là từ đường số 5 tới đường tới Trump Tower, đường tới quá gần như là phải chặt đầy đường hết luôn, đứng xếp hàng chặt đường luôn. Hồi nãy chúng ta có coi qua thấy không, tràn luôn. 9 ngày nữa chúng ta sẽ thắng, 9 ngày nữa chúng ta sẽ thắng. And not only is he going to make America great again, he's going to make New York City great again. Không những làm cho đất nước Mỹ này làm nước Mỹ hùng vĩ, mà sẽ làm cho tiểu bang New York này trở thành tiểu bang hùng vĩ luôn. So on behalf of our entire family, và thay diện cho cái dòng họ Trump. Thank you for 10 incredible years. I want you to know, and I speak on behalf of my entire family, I want you to know that we will never stop fighting. Và báo cho biết là gia đình tôi là sẽ không bao giờ là ngưng vấn đề chiến đấu. Đây là một đất nước vĩ đại nhất trên thế giới này. Tôi sẽ hứa với vị biết là những ngày tốt đẹp nhất sẽ đến với chúng ta trong những ngày mai. Và đây vợ tôi. Ok. Ta chào, thấy tối nay như thế nào rồi? Đây là đứa con dâu của ông ta. Đây là một cái người mà tôi rất là vinh danh. Bên đó là tôi là người rất là vinh dự. Tôi đã trở thành là người phó chủ tịch của bên Cộng hòa trên toàn đất nước Mỹ. Tôi sẽ bảo đảm trong mấy tôi sẽ lo trong phần mà không để cho bên dân chủ nó ăn gian lận nữa. Và còn 9 ngày nữa thôi, chúng ta sẽ gửi lên những cái tiếng ồn ào mạnh bạo nhất đến dân chủ. Chúng ta là những người Mỹ, chúng ta cùng nhau để chọn cho người tổng thống đất nước Mỹ này. Đây là một cái điều vô cùng tốt đẹp chúng ta có mặt ở hôm nay. Đây là một cái thành phố mà nổi tiếng nhất trên thế giới này. Cái tiểu bang New York này là tiểu bang tạo ra Donald Trump. Thấy chưa? Tiểu bang New York này là tạo ra là Donald Trump từ sinh ra và lớn lên đó mà. Nhưng mà Donald Trump cũng tạo ra cái tiểu bang New York này, từ ông là xây dựng rất là nhiều công trình ở đây. Ví dụ như là cái Wall Ring là ở chỗ gần đây, ở Central Park, ông cũng là người xây dựng. Và ông làm dưới cái tài khoản của thành phố đưa ra luôn, thấp hơn cái tài khoản thành phố đưa ra, tiết kiệm cho thành phố rất là nhiều tiền. Và trước ngày hạn định, ông ta sinh và lớn lên đây là cái chỗ mà cái trái tim của ông ta và cái hồn của ông ta ở tiểu bang New York này. Và đây là công tiểu bang này là cho những cái bài hát rap về vấn đề của cô Donald J. Trump. But I'll tell you something. Being a New Yorker teaches you something else, doesn't it? It teaches you how to be tough. Và ở New York này nó dạy chúng ta gì? Là dạy cho chúng ta một cái bài học, đó là một người phải là thật là cứng rắn. Kiểu mà chúng ta té xuống, chúng ta phải đứng dậy và chúng ta phải chiến đấu đến cùng. When they impeach you, you keep fighting. Khi mà chúng ta trục phế ra và chiến đấu, mà khi mà nó hạ hiếp ra, chúng ta cứ chiến đấu. Đó. Và bắn ông ta nghe lỗ tai cũng phải chiến đấu đến cùng. Giữ cái tiếp tục chiến đấu đến cùng. Đừng bao giờ nằm xuống, và đứng dậy thật vững và cứ đánh lại và chống chọi lại.
Now, in case you guys don't know, Donald Trump likes to go places nobody expects him. Anybody hear about a little rally up the street in the Bronx? Có bao giờ có biết không? Does anybody know the last time a Republican president campaigned in the Bronx? It was Ronald Reagan, and ladies and gentlemen, he turned New York red. Đó, năm 1984, tổng thống Reagan là đến cái Bronx này là để mà cổ động mà rally. Ông ta đã biến năm 1984 New York màu xanh thành màu đỏ. Và tôi là một cái người vô cùng vinh dự được có mà trở thành một cuộc cách mạng này. Tôi có thể báo cho quý vị biết 9 ngày nữa là của Trump sẽ trở lại. Và nhớ là phải ra ngồi nhà bỏ phiếu trước, bỏ phiếu. Cô này tức là Laura Trump, cô dâu, và trong cái năm mình nói cái năm nó không chính xác, nhưng mà cái thập niên 80, không hiểu rõ như thế nào mà thập niên 80 á, giữa Cộng hòa và Dân chủ thì có một cái sự kiện nó xảy ra là nó khó lại cái vấn đề bầu cử, là không được đụng độ vô vấn đề bầu cử cái thời điểm cái thập niên 80 cho đến năm 2023 thì cái người mà lãnh nhiệm cái vấn đề đó là một ông chánh án của bên Dân chủ, mà ông chánh án Dân chủ đến năm 2013 thì ông chết. Thì cái vấn đề mà 40 năm đó nó cũng kết quả nó cũng hết luôn. Thì cái người mà đứng ra lãnh nhiệm vấn đề này là Cộng hòa, đó là cô Laura Trump, là con dâu của ông Trump. Nó tốn tới 50 triệu Mỹ Kim. Là Trump Jr. là đứa con trai đầu của ông ta, là bỏ ra 50 triệu Mỹ Kim mà để mà xây dựng lại cái hệ thống, là vấn đề mà phải nói là cho nó thiện tí xíu, cho nó tốt trong cái vấn đề bầu cử, là không bị gian lận. Nói chung là như vậy. 50 triệu Mỹ Kim để huấn luyện những người mà coi vấn đề mà mấy cái máy tính phiếu. Là cái cô đó là cái cô đại diện cho vấn đề lãnh trách nhiệm đó. Đây là con trai đầu con. Và chào hết tất cả mọi người ở trong cái MSRT. Chúng ta sẽ lấy lại đất nước phong kỳ này. Đây không phải là cái lần đầu tiên trong cái vấn đề kia. Đây là trong trái tim của đất nước, của tiểu bang New York, là thành phố New York. Cái stadium này là cái người mà ông ta sẽ trở lại, ông vua sẽ trở lại để mà cho biết rằng đây là ông ta xây dựng. Và ba tôi là cái người mà thay là build cái vấn đề skyline, những cái mà tòa nhà cao ốc ở New York này. Và ông ta làm bất cứ gặp những cái khó khăn trở ngại nhưng vẫn thành công được. Và mọi người đều nhìn thấy được điều đó. Và một cái điểm rất là đặc biệt ở trong cuộc tranh cử kỳ này, là bả là vừa rồi, bả là chỉ trong mấy vài tháng vừa rồi là trong cái nhóm mà lật đổ chính quyền của bên Dân chủ. Bả là một trong những người mà phải là bị lạc Dân chủ ở bên San Francisco. Bả nói bả trở thành là cái người trung lập, khó mà tin bả nổi lắm, không ai tin tưởng được bả. Tại vì họ cứ lúc nào cũng là xảo trá với chúng ta là trong 9 năm qua. Đủ rồi.
Và gần như 25 đoạn đường là người ta đứng xếp hàng để vô trong này. Đều đội mũ là MAGA hat cũng giống như 25 đoạn đường luôn. Đó là điều mà tôi muốn chia sẻ. Tôi đi đến đây cùng với ba tôi thấy người tôi khủng khiếp không? 25 đoạn đường. Tôi nghĩ coi, ông bị tấn công đủ á, từ vấn đề truyền thông báo chí nè, vấn đề của bên luật pháp nè, luật pháp nè, và thí dụ như là gần như là phải nói đủ thứ chuyện hết. Thí dụ như là lạm phát nè, và tới bây giờ tức là tổng thống Joe Biden đến cho bà Kamala Harris nè. Tôi coi trên tin tức, coi tin tức là cho là bà Kamala Harris sẽ sửa đổi hết những vấn đề này. Tại sao 3 năm rưỡi rồi không tại sao không có sửa đổi? Người Mỹ đang bị đau thương rất là nhiều. Người ta không có đủ tiền để trả tiền mướn nhà. Rồi công ăn việc làm không có, công xưởng lại không có bị đem lại lợi nhuận. Tôi có And it was $48 for a 10-year-old, a 14-year-old, and me. And guys, let me tell you. Tôi nghĩ cái ba người tôi vừa mùa hè gì rồi. Dạ, tôi nghĩ cái ba người tôi mà vô cái McDonald's là $48. Hai đứa con thôi đi câu cá về là tôi là ba người $48. Thử nghĩ coi cái tiền lạm phát nó lên cỡ nào. You know, everyone's a tough guy. Everyone's a tough guy on the keyboard, on the internet. You know, everyone's a badass. Và nhiều người But when you get shot in the face and you tôi come nghĩ back coi, defiant, ready to fight, that's a badass. That's the guy. Là tôi nghĩ coi chúng ta coi nhìn thấy coi mọi người mà bắn vô trong mặt chạy quên, bắn vô ngay quanh lỗ tai mà đứng lên mình và giơ cái bàn tay lên nói là fight là như là chiến đấu. Đó là cái người mà sẽ là chiến đấu cho mọi người chúng ta, cho mỗi người dân Mỹ. Và ông ta đã làm một lần rồi. Và hãy gửi ông ta trở lại tòa Bạch Ốc để ông ta sẽ sửa đổi lại, sẽ làm lại cái đất nước Mỹ này. Thử nghĩ coi những người nói chuyện tối hôm nay như thế nào. Có bao giờ nghĩ rằng là đưa mà dòng họ của Kennedy vô đây nói chuyện không? Elon Musk ở đây nói chuyện không? People from all different walks of life, incredible skill sets, whether it be health, whether it be technology, everything. You have them on one unified ticket. Thử nghĩ coi tất cả những người mọi cái công nghệ, cái nghề nghiệp của họ hoàn toàn khác biệt nhau, nhưng mà đến đây là cái chỗ này, cái chỗ mà gặp nhau hết tất cả. Thử nghĩ coi, không có chỗ nào giống như vậy cả. Kamala Harris là Timmy Walsh không có thể nào mà giải quyết được vấn đề này. Cái này là một chuyện rất là lẽ thường tình mà chỉ có người mà chúng ta nhìn thấy ngày hôm nay và cũng Trump nhìn thấy ngày hôm nay là chúng ta cần phải sửa đổi lại cái đất nước này. Những cái điều mà phải nói là tồi bại của dân chủ phải ngừng lại, không đừng để nó cứ tiếp tục tiến tới. Và chúng ta nhìn thấy được cái linh cảm của chúng ta, và chúng thấy rằng chúng ta nhìn thấy rằng vào ngày 13 tháng 7 vừa rồi thấy em họ bắn ông ba của tôi. Nhớ còn 9 ngày nữa thôi. Mỗi người chúng ta rồi chúng ta phải bỏ phiếu early, bỏ phiếu sớm để chúng ta có thể lấy lại đất nước Mỹ này.
And when we do that, guys, we're not just going to make America great again. We're going to make the world great. Và không những là khi mà chúng ta làm gì không phải là làm cho đất nước Mỹ hùng vĩ trở lại, mà sẽ làm cho thế giới này hùng vĩ trở lại. Và nhớ là đi ra khỏi nhà để mà bỏ phiếu. 9 ngày nữa thôi. Năm 1984, năm 1984, cái người đầu tiên tới trong thời cận đại đến đất nước đến cái vùng bronze thôi, chắc chưa vô cái trúng cái trái tim ngày hôm nay chúng ta đang coi là vùng bronze. Welcome to the stage, CEO of the UFC, Dana White. Dana White là một trong những người bạn thân là của Trump. Bữa nay là chúng ta coi đầy đủ hết đó nha. Cái này cũng là rất là Đấy rồi. Còn 9 ngày nữa thôi. Còn 9 ngày nữa thôi. Chúng ta nhìn thấy cái sự lựa chọn ta quá rõ ràng, không là một trong những cái sự kiện mà phải nói là quan trọng nhất, hệ trọng nhất. Đây là một người mà Cựu Trump là cái người phải nói là chịu đòn, là chịu tất cả mọi vấn đề, và một người làm việc rất là chăm chỉ. Và ông không phải là những gì mà chúng ta ấy, mà ông ta là người đã cho chúng ta nhìn thấy được điều đó. Ông ta có thể giải quyết được vấn đề ở bên biên giới nè. Ông ta đã làm được vấn đề đó rồi. Ví dụ như là vấn đề đồng minh, hay là những người mà chống ông ta, những đất nước đồng minh, hay là những nước mà chống ông ta giải quyết hết vấn đề, mọi vấn đề. Ví dụ như vấn đề mà vừa rồi bắn ông ta. Còn bên kia như thế nào, bên cái đối diện bên kia, bên dân chủ như thế nào? Tôi nghĩ cái bả lên có làm là đại diện bên phía dân chủ, mà bả trong khi đó bên sơ khởi bả không có một cái lá phiếu nào ủng hộ cho bả, nhưng sơ khởi bả nhảy vô bả có lấy cái chức vụ là bả đại diện bên dân chủ. Bả nói rất là nhiều vấn đề mà thay đổi. Nhưng mà bà dùng cái vấn đề là cái giống như là hy vọng và thay đổi, mà lấy cái vấn đề của tổng thống Barack Obama ra nói không mà. Và bà hy vọng rằng á, bà nghĩ rằng những người mà bầu bả cho bả là chỉ trong tương lai 4 năm trong tương lai, nhưng mà 3 năm vừa rồi bả làm cái gì, 3 năm rưỡi rồi bả làm cái gì? Tiền những đề chợ búa lên là thấy chưa, khủng khiếp không? Đồ ăn nè, ví dụ là gần như mắc, gần như là người Mỹ mình chịu không nổi. Ví dụ những đề mà biên giới nè, thấy tràn qua không? Chưa bao giờ thấy ở trong lịch sử Mỹ. Phải nói là khủng khiếp luôn. Gần như là 300% là tăng lên cái thời của Cựu Trump luôn, khủng khiếp không? Đó là cái hồ sơ của bả. Bả là người mà đảm nhiệm cho cái vấn đề mà biên giới. Và chúng ta cần phải thay đổi trong cái vấn đề đối ngoại. Đối ngoại quá yếu đi. Bây giờ nhìn thấy bây giờ biết bao nhiêu cuộc chiến tranh xảy ra trong thời gian của họ giữa Biden và Harris. Chưa thấy quá chừng luôn trong cái lịch sử của đất nước Mỹ.
Và cụ ông Trump là cái người sẽ đem lại cái đất nước này sẽ là được là an bình và thế giới sẽ được an bình. Touched on this, but I want to hit it again. Vice President Harris was asked recently by the objective journalists of The View. Và vừa rồi bà từ chối, bà không có lên cái đài của. Thì những người đó mới hỏi bà như thế nào, vì trong thời gian qua bà có thể như thế nào với lại cụ ông Trump. Bà nói là bà sẽ không thay đổi một cái gì đâu. Tự nhiên bà là vẫn giữ nguyên như vậy, bà không thay đổi gì hết. 3 năm rưỡi bà làm những gì? Muốn trở lại cái đất nước mà phồn thịnh, vấn đề mà biên giới được an toàn và vấn đề mà lạm phát thấp xuống là chỉ có cụ ông Trump thôi. Và muốn cho đất nước này hùng vĩ, cho cái gia đình của mình tốt đẹp thì bỏ phiếu cho cụ ông Trump. Chúc hết tất cả. Đó là ông trùm của vấn đề đánh boxing, chủ trùm đánh boxing ở Mỹ. Mà nó muốn mà bên nào mà muốn đánh boxing đó là phải gặp ông đó trước. Đánh boxing của Mỹ, ông là cái người mà quản lý hết tất cả boxing ở trên đất nước Mỹ này. Rồi. Ladies and gentlemen, please welcome to the stage Chairman and CEO of Cantor Fitzgerald, Howard Lutnick. Howard Lutnick. Okay. Để thông qua cái phần này chút xíu nữa. Có thể coi. Are you looking to sell your house as is without the hassle of costly repairs or cũng giống vậy luôn. Mình không muốn double check coi thử có đúng không phải không? Rồi cũng giống vậy, không có gì hết. Ok. Rồi. 960 who worked in New York that day, and we lost 658 people. And we rebuilt that company to take care of the families of those that I lost. Con này thì Thơm không có biết rõ lắm, nghe cái tên qua. So we took care of those families. Each of my employees, và they took 25% of their salaries and they gave it to the families of the people we lost, because that's what New Yorkers do. Và có một cái nhóm người New York mà họ bị họ lấy cái tiền của họ trong cái vấn đề cái công ty là 25% của họ để họ giúp cho những người mà bị mất công ăn việc làm. The first thing, we must elect Donald J. Trump đầu tiên hết, because we must crush jihad. Chúng ta phải bỏ phiếu cho cụ ông Trump, và chỉ có cụ ông Trump mới đánh đổ được cái đám bên kia. I love this city. I love this city. Tôi rất là thương yêu cái đất nước này, cái thành phố này, xin lỗi, thành phố này. Mà thấy ông họ đối xử với ông ta rất là tàn tệ. We all say make America great again. But let's just go over for a minute what that means. Chúng ta thường nói chúng ta là làm cái đất nước này hùng vĩ lại, thì đó là một cái lời mà chúng ta nói về, mà chúng ta có đi sâu vấn đề như thế nào. Our economy was rocking. This is 1900, 125 years ago. We had no income tax.
năm 1000 khoảng thí dụ như nửa thế kỷ, chúng ta nhìn thấy lúc đó là chúng ta không có là tiền thuế thu nhập mà chúng ta chỉ có thuế nhập cảng thôi. Nhưng mà có tiền khủng khiếp ở đất nước Mỹ, lúc là tiền khủng khiếp luôn. Đó cái thời đó là trong quá khứ. Chiến tranh thế giới thứ nhất, chiến tranh thế giới thứ hai, và có tiền để mà có thể xây dựng lại cái thế giới này. Bên châu Âu, khi chiến tranh thế giới thứ hai bùng nổ sau đó, và lấy cái tiền mà thuế nhập cảng đó để mà có thể là, và nói là bảo vệ được và giúp đỡ được cho cái thế giới, đặc biệt là bên châu Âu. Tôi hỏi cho quý vị một cái câu hỏi này. Nên là lý do là tại sao như vậy? Tại sao chúng ta mất đi cái khoản tiền đó, cái khoản tài khoản đó? Tại vì chúng ta để cái thế giới này lấy đi hết cái số tiền đó, mất đi cái số tiền đó, chúng ta phải xây dựng lại. Yeah. America First là cái nghĩa là như thế nào? Mỹ trước hết là gì? Người Mỹ, dân tộc Mỹ là cái người đó phải là mướn đầu tiên hết. Ví dụ như NAFTA giữa mà Mỹ, Mễ và Canada. Để mà phải nói là cái biên giới mở cửa ba đất nước đó, Canada, Mỹ và Mễ, lấy tất cả những cái xe cộ bên Mễ mà tràn vào bên này không có thuế. Là lúc đó là không có còn làm xe ở đất nước Mỹ nữa. Làm ở Mễ rồi nó đem vô trên này, nó chuyển lên trên này. Khi mà nói là Mỹ là trước, hàng đầu, là những người dân Mỹ phải là trước hết, đầu tiên hết. Cái quyền lợi đã cho họ trước. Và Harris và Biden, cái chính thể đó has set us up with a $6.5 trillion spending budget. 6.5 trillion mà bị thâm hụt trong thời gian câu hỏi lại. Và gần như là làm cho cái thế hệ trong tương lai là con cái của chúng ta là bị thất thủ. Trong cái năm này thôi là $2 trillion mà bị thất thoát, nhưng mà bị hư hỏng. Sẽ có một cái nhóm vô trong cái nhóm của cụ Trump sẽ giải quyết vấn đề này, sẽ làm lại cho cái đất nước này tốt trong vấn đề mà tài chính. The world is going to feel what it feels like to unleash the full Thế giới này sẽ nhìn thấy power of the United States economy and its amazing workforce. Là sẽ nhìn thấy đất nước Mỹ này là một trong những nước kinh tế phồn thịnh nhất và một cái nhân lực và hùng vĩ nhất ở đất nước Mỹ này. Tất cả mọi người chúng ta, tôi muốn cái người mà là cái người mà cái người sẽ vô trong cái nhóm là Elon Musk này. Madison Square Garden, ladies and gentlemen, give it up for the greatest capitalist in the history of the United States of America. Elon Musk. Elon Musk. Đó, đúng rồi. Đó, Elon Musk.
ổng là người co-chair, có nghĩa là cái người là giống như là cái việc mình cho là thí dụ là phó chủ tịch đi, còn Elon Musk là người chủ tịch, sẽ là cái người trong cái nhóm này nó vô trong cái chính thể của Hoa Kỳ á, chính quyền của Hoa Kỳ, nó sẽ coi là hết tất cả mấy cái ban ngành ở trong chính thể của Hoa Kỳ để mà cắt giảm lại, nhưng mà vấn đề mà là phục vụ cho đồng bào vẫn như nhau, nhưng mà sẽ làm cho cái vấn đề tiền bạc nó thông suốt lại, cái giống như cái thời mà ông nói đó, gần như cái thế kỷ. Tôi không phải là MAGA không, nhưng mà tôi là dark, như là tôi đậm, thứ thiệt, chứ không phải là thứ màu đỏ đâu. Màu đỏ Tom là còn có chưa bằng ổng đâu, là thứ đậm, ổng nói thứ đậm. Yeah. What a great group of people. All right, I've only got one question for you, and then I'm getting out of here because this is your stage. But we set up Doge. Có một câu hỏi. Do you think we can rip out of this wasted $6.5 trillion Harris-Biden budget? Làm sao nên giải quyết vấn đề mà 6.5 tỷ trillion dollars? Yes, 2 trillion. I mean, at the end of the day, you're being taxed. You're being taxed. Chỉ thuế nó thuế thôi. So whether it's direct taxation or government spending, it's either bằng cách là thuế là trực tiếp hay là thuế gián tiếp, tôi lấy thuế để nó trả tiền nợ đó thôi. Nhưng mà tôi sẽ có cách mà tôi sẽ giải quyết vấn đề đó, không có thuế vô vấn đề income, thu nhập của quý vị, và sẽ đẩy cái đó ra khỏi cái chính thể này và đem lại cái tiền cho quý vị nhiều hơn nữa, vô trong cái túi của quý vị nhiều hơn nữa. Và sẽ nhìn thấy, quý vị sẽ nhìn thấy cái đất nước này sẽ có cái tài chính khủng khiếp chưa bao giờ thấy trong lịch sử của đất nước Mỹ. Sẽ nhìn thấy, tôi hứa với quý vị là như vậy. Elon này, họ đang kêu Elon Musk. Elon Musk. You guys are awesome. Tuyệt vời. Yeah. I mean, this is the kind of positive energy. Đây là một trong những cái mà phải nói là phấn khởi nhất, mà phải là tuyệt vời nhất. Yeah. USA. Yeah. USA. Yes. Now, I have something I want to ask you to do though, because obviously we're somewhat preaching to the converted in this stadium, but there's a lot of people out there who need to vote for President Trump. Và nhiều người chúng ta phải bỏ phiếu cho Cựu Trump. Và đây là một cái chiến trận phải nói là thật là dữ dằn, chứ không phải là chuyện bình thường. Chúng ta phải bỏ phiếu sớm, thật là sớm. Và bằng mọi tiểu bang, từng tiểu bang một, từng cái hạt một, từng cái thành phố một. Nhớ là như vậy, phải bỏ phiếu sớm. Make the margin of victory so big that you know what can happen. Chúng ta sẽ cố gắng làm một cái con số thật là khủng khiếp, là bạn cũng biết là chuyện gì sẽ xảy ra. Đừng để nó xảy ra nữa. Massive, overwhelming sweep. Thật là phải là khủng khiếp, bội thuộc khủng khiếp lớn, khủng khiếp, và là chiếm hết một cái lĩnh vực thật là lớn. Và phải là giống như là trục đất vậy, phải là landslide vậy, phải là khủng khiếp vậy. Và làm như vậy đó, chúng ta phải làm như vậy đó, khủng khiếp vậy. And with that, it is my honor to một cái danh dự introduce the First Lady Melania Trump. Và giới thiệu cho tất cả quý vị, đó là phu nhân, đệ nhất phu nhân
Melania Trump. Rồi đúng rồi, bà ra xong bà giới thiệu con chồng nó ra. Bả là người Tiệp Khắc đó nha. Và nếu mà quý vị nào chưa biết, bả là người Tiệp Khắc. Bả sinh lớn lên ở Tiệp Khắc và sau đó đi qua bên Pháp để làm người mẫu. Nhưng mà Pháp xong rồi bắt đầu mới muốn làm cho cái vấn đề cái nghề nghiệp của bả nó phát triển nhiều hơn nữa. Nó qua Mỹ rồi xong qua Mỹ mới gặp là cựu Trump ở Mỹ này. Rồi hai bên gặp nhau cũng khoảng cỡ 7-8 năm á, sau đó họ mới lập gia đình. Và bả là người Tiệp Khắc. Và một cái điều lạ nữa là cái người vợ đầu tiên của ông Trump cũng là người Tiệp Khắc, và thứ hai này bà cũng là Tiệp Khắc luôn. Chắc là ông thích người Tiệp Khắc hay sao á, chắc lẽ có cái gì đó mà tại sao hai người này là đều Tiệp Khắc hết. Good evening, New York City. Rồi, chào buổi tối thành phố New York. Hello, Madison Square Garden. Và chào cái Madison Square Garden. Where architectural symbols of strength, courage and unity Và đây là một trong những cái là như là những cái đơn giản đoàn kết lại, thương yêu lẫn nhau. Where titans of finance, fashion and entertainment convene among an iconic range of superior design, structures. Và cái nơi này là cái nơi mà gọi là đầy đủ hết tất cả vấn đề là nội thất, vấn đề là model, vấn đề là thành phố này là phải nói là trung tâm. Và đem lại nhiều cái điều rất là tốt đẹp cho cái thành phố này. Và có cơ hội cho chúng ta để chúng ta phát triển cái tài năng của chúng ta và thành công ở trong cuộc sống của chúng ta. It is you who are the pulse of this America. Yet, New York City is unforgiving. In fact, our lives are complicated even during the best of times. New York này là một trong những cái mà cũng có những cái rất là phức tạp. Quality of life coupled with economic instability makes it difficult for business to thrive. Và cũng có những cái là làm cho chúng ta khó mà chúng ta để mà chúng ta thành công cho ta mà thực hiện được. Nhưng ví dụ như là vấn đề tội phạm là đang phải lên khủng khiếp, cũng khó cho những thành phần trẻ, những gia đình mới trẻ ở đây. Và sự kiện này cũng xảy ra không phải là ở thành phố New York này mà gần như là mọi nơi trên đất nước Mỹ. Và cái thành phố này cũng là sinh ra những người lãnh đạo nổi tiếng nhất ở trên thế giới này và những người không bao giờ sợ hãi, sợ chết. Ngày mai cái đất nước này sẽ thay đổi cái tương lai của chúng ta. Và sẽ đem lại vấn đề an ninh, phồn thịnh và đem lại cho đất nước này một lần nữa. Let us charge together with a shared vision that builds on American greatness. Và sẽ cho chúng ta cơ hội để mà đem lại cái đất nước Mỹ này thành một nước vĩ đại.
ngày mai là sẽ cái ngày mà sẽ là, nhưng mà ý của cô ta nói là tương lai, ngày mai sẽ là cái ngày sẽ đã đem lại cho nước Mỹ sẽ rất là hùng biện và hùng mạnh. Và đón chào, giới thiệu cái người lãnh tụ của quốc gia, chồng của tôi, đó là Donald J. Trump. Wow, bây giờ cũng Trump nè ha. Hôm nay là mở tâm yes có Úc Nguyễn. Xin chào đại gia đình, chào anh Thom và tất cả anh chị em trong ngày vui vẻ. Xin cầu nguyện cho tổng thống tái đắc cử. Dr. Phil nữa, đúng rồi, JD Vance nữa, đúng rồi, đầy đủ hết đấy. 44 US 47 anh Thom, dịch hay lắm, cho cảm ơn nghe. Thì nghe tròn mochi. Võ Ngọc Tuyền ở Việt Nam có ai có người mẹ như là vậy thì đừng có mơ tới những cái việc mà ngóc đầu lên, chứ đừng có nói là dễ làm phó tổng thống nước Mỹ cho người ta có cơ hội, ai không biết tận dụng là thất bại vô dụng. Ok, cảm ơn Võ Ngọc Tuyền. Vi Nguyễn, cảm ơn anh Thom dịch lại cho chúng tôi nghe. Thái thống là chính cô dâu này đã tổ chức lực lượng giúp cho cuộc bầu cử ở 7 tiểu bang chính địa, từ ghi danh, gõ cửa cho đến an ninh thuần phiếu rất là hiệu quả. Đúng rồi, cảm ơn Thái thống. Hùng Nguyễn, mình cố gắng là mình sẽ đưa hết tất cả những người thành viên trong này nữa. Vô Kỷ ăn vạ chuyên nghiệp quá rồi. Rồi anh dịch hay quá, tặng anh 1.000 like thì cảm ơn Lua Pierce. Thomas Nguyễn là con gà mai đâu có chỉ cái nấu cà ri mà thôi. Rồi đúng rồi, cảm ơn Thomas. Lily, chào anh Tom và cả nhà. Ok. Rồi còn ai nữa chưa lên? Didi Kazunori là chào anh Tom, đại gia đình luôn hướng về tổng thống Trump. Tiếp, ok, hai anh, ok, mochi. Thuyết Đặng chào anh Tom, chúc gia đình và gia đình cuối tuần vui vẻ. Ok, và mình có hết rồi phải không? Rồi, chuẩn bị vô. Trở lại Ngô Kỷ nè, ăn dạ chuyên nghiệp quá rồi. Ngô Kỷ mệt lắm, phiền phức lắm. Ngô Kỷ rồi. Bữa nay thì cờ vàng ba sọc đỏ, ngày mai thì cờ đỏ ngôi sao vàng luôn. Và tên này vừa mình lo cái này thi theo của ông Trump là ủng hộ ta là good nhất, là vì sống ở Busan. Ngô Kỷ, đúng rồi. Ok. Thuyết Đặng là chào anh, chúc gia đình cuối tuần vui vẻ. Mình không muốn để bị chi phối, đi vô cái vấn đề mà ở quận Cam nó bị chi phối quá đi, nó không có tốt. Cái cụ thể nhất để cho việc nào Trump sẽ phân tích nhiều hơn nữa là cụ thể nhất là cái vấn đề mà của Trump, mà ủng hộ của Trump là cái điều mà phải nói là tốt nhất. Và cái đó là lý do tại sao cái channel này mình ra, cái đài này mình ra là như vậy, là mình ủng hộ cái của Trump tối đa, phân tích rõ ràng giữa Cộng hòa và Dân chủ, nó rõ ràng để người nghe, khán giả họ có thể nhìn nhận là tại sao mà họ phải như thế này như thế kia, và tại sao Dân chủ làm như thế này, Dân Cộng hòa làm thế kia. Họ có một cái kiến thức riêng cho họ. Rồi có những người họ mới nhìn thấy được như vậy, họ mới là ngã qua và họ mới bỏ Dân chủ qua Cộng hòa. Giống như cái người khán giả đó là tôi là Dân chủ nhưng mà từ kỳ này tôi bỏ phiếu cho ông Trump, thấy chưa? Nghe rất là mát lòng. Ok, vô 9 ngày nữa chúng ta nhớ đi bỏ phiếu, từ giống như Elon Musk, từ thành phố tới hạt tới tiểu bang phải bỏ phiếu trước, bỏ sớm. Cảm ơn hết tất cả mọi người chúng ta tối nay. Và một người rất là thịnh hành, một người rất là nổi tiếng, đó là người đệ nhất phu nhân, former là cụ đệ nhất phu nhân.
Đây là một cái nơi rất là đặc biệt đối với tôi. Đây là một cái nơi vô cùng đặc biệt ở thành phố này. And then we have all of the people that could fill it up 10 times. You take a look at outside what's going on all the way. Thử nghĩ coi ở ngoài coi. Beautiful Hudson River. They're outside watching this now at levels that nobody's ever seen before. They've never had it. And I want to thank Jim Dolan. He's been incredible. He's been just incredible. Cảm ơn cái người tổ chức luôn. Ông bên ngoài cái dòng sông Hudson rất là đẹp, nhưng mà phải là người quá trên chừng người ở bên ngoài luôn. Khi tôi đến đây, đây là cái thành phố mà tôi rất là yêu thương, và tôi rất là cảm ơn. Tôi rất là tự hào cho những cái mà phải là làm việc rất là chăm chỉ cần cù. And I'd like to begin by asking a very simple question. Tôi muốn bắt đầu một câu hỏi rất là dễ dàng. Anh cảm thấy rằng bây giờ anh là tốt nhất hay là tốt hơn hết là 4 năm giờ trước là tốt hết? Bỏ phiếu cho tôi đi, tôi sẽ là chấm dứt vấn đề lạm phát, đem lại những giấc mơ của người Mỹ mà muốn được sự thành công cho đất nước Mỹ này. Và đất nước này sẽ lớn hơn, bự hơn và sẽ mạnh hơn và chưa bao giờ từng thấy trước đây. Và cái đây là cái cuộc bỏ phiếu này là rất là rõ ràng cho chúng thấy là thêm 4 năm nữa cũng giống như cái thời của Kamala Harris, Joe Biden hay là một cái sự thay đổi khác. Chúng ta sẽ đạt những cái mà chưa bao giờ người ta sẽ nên nghĩ tới. Sẽ là những như là quân đội đó là hùng vĩ nhất, sẽ là phải nổi tiếng nhất viên đề bên khoa học. Tôi muốn cho quý vị là phải có một cái thời gian phải là quý vị phải phấn khởi lên, hăng hái lên. Và tôi sẽ muốn quý vị là phải là nghĩ những giấc mơ thật là bự, thật là lớn của người Mỹ. Đây là cái nơi mà phải nói là trở thành cái Golden Age, là phải nói nổi tiếng nhất, là thịnh hành nhất, phồn thịnh nhất của đất nước Mỹ. Tất cả những vấn đề mà trở ngại hiện tại bây giờ chúng ta sẽ giải quyết hết. Và ngày 5 tây tháng 11 này phải nói cho để bỏ phiếu và nói với bà Kamala Harris rằng và làm quá tồi tệ đi, hủy bỏ cái đất nước này, tàn phá đất nước này. Và tôi sẽ không thể nào chấp nhận được nữa và sẽ đuổi bà luôn. Và chúng ta bị đang bỏ phiếu sớm rồi, tất cả mọi nơi, tất cả mọi đất, tất cả mọi tiểu bang. Và tôi không muốn nói nhiều, nhưng mà tôi muốn cho quý vị một điểm là phải chúng ta cứ tiếp tục bỏ phiếu sớm. Và chúng ta đang là như là dẫn đầu trong cái 7 cái tiểu bang chiến địa trong năm 2024 này. Cũng không có nghĩa là gì, nhưng mà cái nghĩa là cho chúng ta thấy là chúng ta đang làm việc rất là chăm chỉ. Chúng ta phải chiến thắng và Kamala Harris, và chúng ta sẽ làm cho đất nước Mỹ hùng vĩ trở lại. USA, USA, USA. USA, USA. In less than 4 years, Kamala Harris has shattered our middle class. She cast the deciding votes that launched the worst inflation in the history of our country. Bà đem lại cái tiền lạm phát khủng khiếp trong lịch sử của Mỹ.
Và gần như là bây giờ mỗi gia đình gần như là phải trên $3,000 trong cái giờ lạm phát đi mất. 50,000 manufacturing jobs this year alone. 50,000 công ty bị thất bại, bị hủy bỏ trong năm này thôi. Để giết chết 50,000 cái công ty của đất nước Mỹ trên đất nước Mỹ trong năm này thôi. If Kamala Harris gets 4 more years, our economy can never recover. Nếu mà bà Kamala Harris mà bả thêm 4 năm nữa là cái đất nước này, cái kinh tế đất nước này sẽ không bao giờ phục hồi trở lại. Và trong thời gian tôi đã làm là một trong những cái thời gian mà phải nói là kinh tế đất nước Mỹ và nổi tiếng nhất ở trên thế giới này. Và như là tiền lạm phát rất là thấp. Tất cả mọi mặt hàng là chúng ta đang có cái dự định là phải là sản xuất tại đất Mỹ. Tôi sẽ cắt giảm thuế một cách là khủng khiếp, thật là rất là nhiều. Không có thuế cho những đề tiền bo. Không có thuế cho những đề người ta làm việc về mà overtime. Không thuế cho những đề mà an sinh xã hội. And I'm announcing a new policy today that I will support a tax credit for family caregivers who take care of a parent or a loved one. It's about time. Và sẽ không có thuế cho những người mà để cho những người họ có thể giúp cho những người mà cha mẹ hoặc là những người mà chồng con mà bị khó khăn để cho họ không có thuế. I'll also make interest on car loans fully tax deductible. Và thuế và cái vấn đề mà cái người mà mua xe đó, cái tiền lời của mua xe sẽ được trừ thuế. Cũng giống như là cái tiền mortgage của cái nhà thì cái tiền lời của nhà đó là sẽ được khấu trừ thuế. Và trở lại cái vấn đề mà năng lượng, vấn đề mà chất đốt và xăng dầu sẽ trở lại một cái nước là phải là tự chủ, tự lập, không bị lệ thuộc vào ai hết. I got the ladies from North Carolina, number 249. This is the 200, and you look so beautiful. Những người mà đã trong cái hàng đầu này nè là 249 những người đã from North Carolina, và cái nhóm người này phải nói là nhóm người là phải rất là yêu chuộng, cho là lúc nào nằm ở trong cái hàng đầu hết á. Và tôi sẽ hủy bỏ cái vấn đề mà và cái Green Deal là vấn đề vấn đề mà ô nhiễm môi trường này nọ là tôi sẽ hủy bỏ hết. Wow, tôi thấy là những cái fake news này bữa nay tối nay đông rất là đông, là cho nó nghe, cho nó thấy. That is a lot of fake news. Quá nhiều fake news tối nay đi, quá nhiều. Wow. Yeah. That's got to be a record, Mr. Speaker. I think that's a record. Có thể là phá kỷ lục. Phá kỷ lục. Quá nhiều. Và sẽ cho những công ty là thuế má rất là giảm xuống rất là nhiều. Và cho những cái thị trường nổi tiếng nhất ở trên thế giới này công bằng lại. Nếu mà chúng ta không có cái thị trường là chúng ta không có đất nước, thì sản xuất ra là không có chỗ nào để tiêu thụ. And if these companies don't make their products here, then they will pay a very stiff tariff. Nếu những công ty nào mà không sản xuất ở đất nước Mỹ sẽ trả một cái tiền thuế nhập cảng rất là nặng nề. Chúng ta sẽ bảo vệ hết tất cả những công ty ở đất nước Mỹ này để họ khỏi rời đất nước Mỹ. Và chúng ta sẽ qua một cái điều luật là buôn bán là phải thỏa hiệp buôn bán đồng đều với nhau. Nếu như họ không làm vậy, tôi sẽ đóng thuế là 200 đến 300% tiền thuế nhập cảng.
và như là mắt nhìn thấy mắt với nhau. Phải bảo vệ nhân công của đất nước Mỹ trên đất nước Mỹ này. Tôi sẽ bảo vệ hết tất cả những gia đình ở trên đất nước Mỹ này, và sẽ là những đất nước là những gia đình này sống trên đất nước là một trong những đất nước và nó là giàu có nhất trên thế giới Mỹ này, trên thế giới này. Tôi sẽ cứu vớt vấn đề kinh tế của đất nước Mỹ, và chưa bao giờ nhìn thấy những người cử tri như thế này, và nó là rất là hăng hái phấn khởi. Một cái điểm mà họ làm rất là tồi bại là họ đã cho những người mà tội phạm tràn cái đất nước Mỹ này, hủy diệt đất nước Mỹ này, phản bội cái người dân Mỹ, phản bội đất nước Mỹ. Và bà đã vi phạm những cái điều mà bà tuyên thệ khi bà nhận cái chức vụ là phó tổng thống. Chưa bao giờ nhìn thấy trên thế giới này, chưa có một đất nước nào giống như đất nước ta mà vấn đề biên giới tràn ngập như vậy. Biết bao nhiêu chỗ họ cho những người mà bị bệnh tâm thần, bị những đề tù tội như này nọ tràn cho đất nước Mỹ trong 3 năm rưỡi qua. Tất cả mọi nơi trên thế giới. 181 đất nước trên thế giới này, và gần như gửi hết tất cả các làng mạc, các thị trấn, các là thành phố ở trên đất nước Mỹ này bị ảnh hưởng rất nhiều. Và tôi sẽ chấm dứt vấn đề này và sẽ phục hồi lại đất nước Mỹ, và sẽ chấm dứt ngay tức thời. One of the deadliest and most vicious migrant gangs that Kamala has imported into our country is the savage Venezuelan. Là một trong những cái nhóm mà người mà là cô bò vô đảng mà nổi tiếng nhất ở đất nước là Venezuela mà bà ta đã cho qua bên này. It's called Trendy Aragua, đó là cái tên. Và đã lấy nhiều cái chung cư ở bên Aurora của thành phố của tiểu bang Colorado. Và đang chiếm lấy một khu ở bên New York. Đây chúng ta coi đây, một khu phố New York. Đó, ở bên thành phố Colorado, Aurora của thành phố thấy ông khủng khiếp không, là tiểu bang Colorado. I am in favor of saying that we're not going to treat people who are undocumented cross borders. Đó, tôi là cái người mà bà Kamala là tôi là người là phải là cư xử là rất là tốt cho những người mà di cư bất hợp pháp, và những người đó là những người mà bà cho là tràn qua là những người mà phải nói là cô bò vô đảng nổi tiếng nhất. Nó đang chiếu cái phim lên cho tất cả mọi người ở tại cái buổi họp buổi tham dự tối nay ở đây để mà họ nghe đó. We need to probably think about starting from scratch. More than a dozen people suspected of being Tren de Aragua gang members right Đó là những người đang phỏng vấn bà. Bà nói là bà illegal immigrant suspect who cops say committed the heinous murder is a Venezuelan national. Đó là những người mà họ giết, ví dụ như những người con gái của người gái Mỹ ở bên này là cũng là cái nhóm của cô bò vô đảng đó. Venezuela đó là cái đất nước đó. Đó, kể lại những cái câu chuyện mà họ giết những người đó. Đó là cột tay cột chân lại rồi xong giết luôn. Và gần như là phải nói là hăm dọa những người khác là cắt ngón tay người ta. Những người nào mà không chịu nói hay là không chịu làm theo ý của họ là cắt ngón tay ngón chân đồ này nọ. Và gần như là 23 cái sự giết người xảy ra.
Nó quay cuốn phim đó cho người ta thấy. Cho những người đó vô tràn vào đất nước Mỹ là chính bà Kamala Harris. The United States is now an occupied country, but it will soon be an occupied country no longer. Đất nước Mỹ này là đất nước mà bị người ta chiếm lấy nhân di cư bất hợp pháp, nhưng mà trong tương lai sẽ không còn chuyện đó xảy ra nữa đối với tôi. Còn 9 ngày nữa thôi, còn 9 ngày nữa thôi. Ngày đầu tiên tôi nhận chức, tôi sẽ cho một cái cuộc là trục thuế hết tất cả những người này về bên đất nước của họ, là một trong những cái sự kiện lớn nhất trong lịch sử của đất nước Mỹ. Và những người mà khát máu, những người mà cô bò vô đảng mà nổi tiếng này là sẽ khắc khe, sẽ lo hết. Tôi sẽ là có người sẽ đảm nhiệm, sẽ bắt hết những người này. Và cái nhóm mà cô bò vô đảng nổi tiếng nhất của Venezuela đó là cũng về sao giải quyết luôn. Tôi sẽ ra một cái điều luật cũng giống như cái là năm 1798 sẽ giải quyết vấn đề này theo cái điều luật của năm 1798 trong lịch sử Mỹ. Những cái nhóm mà cô bò vô đảng mà đang hoạt động ở trong đất nước Mỹ này, cái liên quan cái nước Mỹ này, tôi sẽ giải quyết hết tất cả. Chúng ta cũng có thể nói rằng trong vấn đề là trong cuộc tranh cử này, vấn đề kinh tế thế này nọ, nhưng mà chúng ta nhìn qua cái vấn đề của vấn đề mà di cư bất hợp pháp tràn qua cái vấn đề biên giới coi khủng khiếp hơn. Tôi sẽ làm hết, giải quyết hết mọi vấn đề. I'm in love with it. I love that chart. Cái vấn đề mà cái màn hình thì vấn đề di cư bất hợp pháp đó là một trong những cái tôi thích nhất. Ở cái màn hình đó nó cuốn sống cuộc đời của tôi, cuốn sống cái cuộc mà khi mà tôi làm là một trong những cái mà phải nói là thấp nhất ở trong lịch sử của đất nước Mỹ, mà bây giờ phải nói là khủng khiếp nhất trong lịch sử của đất nước Mỹ. Thì thấy chúng ta nhìn thấy ông Elon Musk là một trong những người mà phải là cái bay lên sao họ. And if they come back into our country, it's an automatic 10 years in jail with no possibility of parole. Mà nếu như mà ví dụ những người mà di cư bất hợp pháp này mà họ trở lại để mà bắt được là sẽ cho 10 năm tù liền. Và sẽ không để tình trạng xảy ra những người di cư bất pháp này là đánh cảnh sát hoặc là giết cảnh sát hay là làm tổn thương cảnh sát. USA, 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 USA. Under Kamala, America is a sanctuary for criminals and for illegal aliens that are in Trong our cái thời của bà country. Kamala hay là cái nơi mà để mà cho những người di cư bất pháp là ở nơi những cái thành phố là cho họ ở mà là trái luật pháp của Hoa Kỳ. Tôi sẽ không làm vấn đề đó. Tôi sẽ hủy diệt hết tất cả. Nhìn thấy cái lai lịch, cái hồ sơ của bà là một trong những người mà phải nói là không có là tự tin, không có là một người có khả năng trong cái vấn đề mà tranh cử tổng thống trong cái đại diện bên phía dân chủ. Không có ai mà thể tin tưởng bà, mà không ai tôn trọng bà cả. Bà cũng là những người mà phải nói là không có gì là gọi là thông minh hết đấy. Bà làm cho nhục nhã cái đất nước này. Thì cụ thể nhất vấn đề bên Ukraine
inflation catastrophe. Đến đời mà all tiền done lạm phát in mà khủng khiếp trên conjunction 40 with năm nay chưa Sleepy bao giờ Joe. có. But he was largely sleeping, wasn't he? Thật sự là After Joe 4 Biden là o'clock. cũng như là những người Time trong to dính go líu to trong vấn đề bed. này mà ông ngủ rồi, ông ngủ quên rồi. To his and her egregious hurricane response, Và những cái điều mà có làm vô horrific cùng xa trái response trong cái in vấn đề North mà vấn đề Carolina bão tố and xảy ra mà other states since Katrina, but I think it was even worse than Katrina. trong They cái haven't việc even responded in North Carolina. They haven't even ngay cả ở responded. North Carolina cho They đến don't ngày see hôm any nay vấn đề FEMA. cái cơn You bão know mà khủng why? khiếp nhất They mà cũng chưa spent có trả lời, their money cũng chưa có giúp on đỡ cho họ. bringing in illegal migrants, so they didn't have money for Và Georgia trong khi đó là tiền and họ North bỏ vô cho những Carolina người and mà di cư bất Alabama hợp and pháp Tennessee and Florida mà không and có tiền South cho những người mà Carolina. bị They những didn't cái have any cơn bão như money thế for này. them. They spent all of their Thì money thôi, on bringing xài hết in tiền rồi. illegal immigrants and flying them in by beautiful jet planes. Và They flew in. We nhiều just khi đem found những out người about a này year vô and là a half những người ago. bằng máy Remember, bay we said, nữa. what's going on? Those planes, a lot of planes going over there. What are they? They would fly them into the middle of our country, our beautiful, beautiful country. And you know what happened? You take a look at Springfield, Cụ thể nhất Ohio. chúng ta nhìn thấy là những người đã tràn qua như thế nào ở thành phố Springfield ở tiểu bang Ohio, where 30,000 illegal migrants were put into a town of 50,000 people. tôi nghĩ cái 30.000 người di cư bất hợp pháp sống ở trong một cái thành phố rất là Or nhỏ, take chỉ a có look at 50.000 người thôi. Aurora Làm in sao họ chịu nói? Colorado. Nhà cửa đâu Colorado họ is chịu going to nói? vote for us. You know why? Typically, they go a little bit the other way. Of course, with their voting system, I'm not so sure about that. But you know why? Because they tried to throw the leading candidate of both parties, meaning me. I was leading both parties off the ballot. And the people of Colorado, including Democrats, are Họ làm như vậy là họ có cái mục tiêu là tại vì họ muốn để cho tôi bị thất thủ trong cái đề kỳ bỏ phiếu ngày 5 tây tháng 11 này ở Ohio, Springfield. Colorado cũng vậy, họ có những cái chiến lược của họ chứ không phải là họ đi vấn đề này là cái vấn đề là không có tính toán. No, it is nice. You saw the other day where Kamala got a little stuck on the teleprompter, went a little bad. It stopped on her. You have to be, you know, if you're a politician, you have to be able to handle that. Những người chính trị gia như tôi hay là như bà phải thỉnh thoảng nhìn vô trong cái màn hình này để mà nói, nhưng mà bà bị kẹp, bà nhìn vô xong bà quên ra, bà nói không được. It happens. I mean, we have so many politicians here, great ones, really great. Some are not so good, but great ones. And when Newt, or when the speaker, or when Tommy Tuberville, who's here someplace, the great senator những người chính trị gia ở đây from cũng Alabama, rất là tốt ở đây. when any one of our literally 75, by the way, should I introduce all of them by name? I should. Should I? Để tôi giới thiệu. No. Đó là sao? Yes. Gì đồng ý không? Yes hay là no? It's a lot. Được hay là không? Là không Speaker, được. should I? I don't know. Will they be angry? Yeah, they will. It's a lot of introducing, right? Let's keep going with the speech, huh? But you know, when you have when you're in this profession, I have a friend who wanted to come in. I said, you like speaking? Well, I do, but I have a great fear of speaking. I said, don't be a politician. Nếu mà sợ trong cái đề mà nói chuyện giữa quần chúng thì cần trở thành là người chính trị gia. People are that operate this machinery, it's going to break, and you're going to be out there all by yourself a lot, and you got to be able to do so. 3 weeks ago, she was saying there was only 32 days left, right? And she's Cách đây mấy like, tuần về trước thì bà nói còn có 30 mấy ngày nữa. 32 days, and it stopped. Và bà nhìn vào trong cái màn hình để mà cái chữ như nó bị mất á, không có thấy nó chưa chạy lên, bà đọc không có được, bà không biết nói sao, bà nhìn lại. I said, this isn't pretty. 32. 32 She was xong. gone. And then, damn it kicked back on. She was gone. Dạ, thì bà ta nhìn thấy là nhiều khi cái chữ nó không chạy lên trên màn hình, bà đọc tự nhiên bà ngưng, tự nhiên bà không có biết. Đó. Nhưng mà những cái fake news này nó không đem nói cái câu chuyện nó ra nó nói đâu. Campaigning in Ohio for a very, very
Marino, he's doing a good job. I think he's maybe going to win in Ohio. The problem he's got his opponent, Và Brown. dù sao nữa họ có làm ở trong cái tiểu bang Ohio đó, nhưng mà chúng ta cũng có cơ hội sẽ có thể thắng ở tiểu bang này. Ohio's been very friendly to Trump. We win it all the time by a Và landslide. chúng ta thắng nhiều lần ở bên tiểu bang Ohio này. I got 4 of them. I think we have 4 of them, right? They're taking ads. All of a sudden, they love Trump. We agree with Trump on tariffs. We agree with Và Trump on nhiều the người dân ở border. đó họ nói là tôi rất là thích, tôi rất là đồng ý với lại Tổng Trump trong cái vấn đề mà thuế, nhập cảng, vấn đề mà làm cho những người lạm phát xuống, vấn đề mà kinh tế phải phồn thịnh lại. I was in Ohio to try and get him over the initial primary hump, and it was 45 mile an hour winds, and these suckers were blowing like. Nhớ là có một lần tôi lên cho Ohio là 40 gió nó thổi 45 dặm cho 1 tiếng đồng hồ. Thì hai cái màn hình ở trước cái tôi để mà tôi đọc á, nó bị nghiêng qua nghiêng lại. And I got 28,000 people and millions of people watching on television. Gần như là 28.000 người coi ngày hôm trong cái buổi đó, mà tự nhiên là tất cả người coi ở bên ấy nữa. Nhưng mà dù sao gặp những cái khó khăn này, nhưng mà ông ta vẫn thắng, phải không? And so you're up there all alone. We don't go 32. Oh my God. Chúng ta không thể là đứng đây mình nói là 32 giống như bà thấy cái màn hình mà nó chạy mấy dòng chữ nó bị mất cái, bà không biết cách nào bà trả lời, cách nào bà nói với ngưng lại 32. She would get us into World War III. We're very close to World War III. If you don't have a smart Bà là một trong những người có thể là với cái Joe Biden có thể đem lại cái chiến tranh thế giới thứ ba, gần như là gần dính vô cái chiến tranh thế giới thứ ba. Trong thời gian tôi làm ở trong đó, Iran nó bị là gần như hết tiền hết bạc luôn. Và hy vọng rằng thấy chưa, ví dụ như là vấn đề chiến tranh ở bên Do Thái, chiến tranh bên Ukraine, nếu mà tôi còn làm thì những cái chuyện đó sẽ không xảy ra trong vấn đề Ukraine và Do Thái. Vì lúc đó là Iran nó hết tiền, nó có viện trợ cho bên Hamas. The most embarrassing day in the history of our country, in my opinion, Afghanistan, the way. Ví dụ sự kiện vấn đề xảy ra bên Afghanistan là một trong những cái là rất là nhục nhã cho đất nước Mỹ. Trong khi rút lui ra như vậy, và gần như là đất nước chưa nhìn thấy được như vậy trên cái đất nước Mỹ này. Và gần như là sau cái sự kiện đó là bắt đầu tới Ukraine, đó như là Do Thái là vấn đề của Trung Đông. Và gần như là cái vấn đề tiền lạm phát gần như là giết những người lớn tuổi rất là nhiều. Và gần như là vấn đề mà năng lượng chất đốt của dầu hỏa này nọ lên khủng khiếp, bây giờ không có để cho người ta khoan. Và muốn dẫn cái đất nước của chúng ta vô cái chiến tranh thế giới thứ ba. Và có thể là con gái của quý vị hay là con trai của quý vị sẽ nhận lá thư. Nếu mà tình trạng nó có thể là những lá thư lại để mà tuyển mộ quân đội. Oh no, I don't want my baby to fight. I don't want my baby to be killed. Và tôi cũng không muốn con cái tôi nhiều chiến tranh đi vô chiến trường. Tôi cũng không muốn con cái tôi bị chết ở trong chiến trường. Thử nghĩ coi ở trong cái vấn đề của Afghanistan là một trong những cái phi trường mà gần như là gần ở bên của Trung Cộng. Tôi biết bao nhiêu tiền của cái bạc tỷ đô la nằm ở đó mà họ bỏ đi, họ không hiểu. Họ có thể là họ không biết họ giải thích như thế nào cho đồng bào của đất nước Mỹ như thế nào trong cái chuyện đó. Nhớ bài vấn đề của bà Hillary Clinton không? Nhớ bà Hillary Clinton, bà tôi hỏi Hillary Clinton không? She said, "Look at him, listen to him. He's going to start a war
Tôi nghĩ coi nếu mà lắng nghe ông Trump mà lắng nghe ông Trump mà nghe ông Trump nói là chúng ta sẽ có một cuộc chiến tranh khủng khiếp. Đó. 82 years. Other than I finished off ISIS, but that 82 năm trong khi thời gian tôi làm việc không có cuộc chiến tranh mà đi đánh người ta. But fear not, we have great generals, just not the ones that you see on television. Chúng ta sẽ nhìn thấy trong tương lai chúng ta sẽ có một người tướng lãnh và tướng lãnh đó chúng ta sẽ không nhìn thấy trên cái đài truyền hình này đâu. Chúng ta có những phải nói là quân đội hùng mạnh nhất trên thế giới này. And everybody knows it, but you know, I saw the other day a report that they issued that if we end up in a war with China, we cannot win. We're not strong enough. So I said to myself, tôi nghĩ coi vừa rồi tôi có nghe những tin tức cho rằng là nếu mà chúng ta mà đánh là nếu là đánh Trung Cộng mà chúng ta sẽ không thắng. Cái đó là một cái rất là ngu xuẩn. Tại sao có những cái tờ báo chạy ra như vậy? Đừng bao giờ nhìn thấy những đỡ mà lo sợ. Chúng ta nếu mà đánh được Trung Cộng đó, chúng ta sẽ dốt nó liền tức thời. Mà sao mấy cái nó ngu như vậy, nó cho ra những cái tờ báo như vậy? Đừng có lo. Our enemies are laughing at her. They want her to win so bad. Những đối như là những là kẻ thù là như là cười bà ta. Tôi nghĩ những người mà đua xe là 1% là sẽ bị chết. Rồi những người mà trong cái vấn đề mà chơi cái trò chơi là mấy con bò mà đã sừng trâu đó, loại thứ thiệt á, là cũng 1% là sẽ chết. Mà trong khi đó những ca tranh cử tổng thống có 25% luôn. Nhưng mà ngay may mắn là tôi cũng có mặt ngày hôm nay, tôi vẫn còn sống. Ở đây tôi vẫn còn sống. Đứng đây. It's called a very dangerous profession. Đây là một trong cái nghề nghiệp là phải nói là nguy hiểm nhất ở trên thế giới này. Mà nếu mà tôi thắng á, là cái kẻ thù sẽ không bao giờ mà cười chê tôi đâu. Đừng bao giờ nghĩ cái vấn đề đó. Nhớ không, tôi còn là vấn đề mà cái hệ thống mà dẫn dầu của Nga qua bên Trung Đông, ở bên châu Âu. He got it a little mixed up, didn't he, huh? Nord Stream 2, I said, we're ending Nord Stream 2. Everybody said, what is Nord Stream 2? Sẽ hủy bỏ. That's the massive Russian pipeline where they're going to make a fortune, where they're going to Germany and all countries in Europe. Là cái hệ thống mà ống dẫn chất đốt và dầu khí của Nga chạy qua bên châu Âu và chạy thẳng qua Đức và qua châu Âu luôn. Và Nord Stream 2 đó, kêu bằng cái tên là gì? 1 tỷ đô la cho một. It was dead. And Biden came along and he approved it. Và thật sự rất là ngu xuẩn là tổng thống Joe Biden là cho qua cái vấn đề này. Now he's really not smart. If we win, America will be respected and even nếu chúng ta thắng là đất nước Mỹ này sẽ được tôn trọng lại, được kính nể lại. On issue after issue, Kamala broke it, but I will fix it. Tất cả những đề gì mà có Kamala Harris mà bị hư hỏng, tôi sẽ sửa lại hết tất cả, phục hồi lại hết. I think a lot of our politicians here tonight know this. She means nothing. She's purely a vessel. That's all she is. When you see her up there talking about the grass on my front lawn, I grew up in a middle class neighborhood. Và nói là khi mà nhìn thấy bà trên truyền hình rất là chán. Và nói bả là sinh ra và lớn lên ở trong cái nhóm là trung lưu thế này thế nọ. Đó là bà sẽ sửa cái này sửa cái nọ, mà tại sao gần như 3 năm rưỡi bà không sửa gì hết đi? Và cũng không thể không có thể mà nói được 2 câu cho nó hoàn chỉnh được cho nó tốt đẹp nữa. Crooked Joe Biden, and she never said to us, she never told us
that Joe was not functioning properly. Mà bà cũng không nói trong cái vấn đề mà tổng thống Joe Biden là bị mà lãng trí như vậy. We need very smart people. Chúng ta cần phải có những người rất là thông minh và rất là tốt. Không giống như là tổng thống Joe Biden hoặc là bà Kamala Harris gì hết á. Họ nói là những người đó vô cùng trụy lạc của bên nhóm thực tạ, làm cho cái nhóm bên bên của dân chủ, bên cực tạ, bên dân chủ đó bị và nó là xuống dốc. But they're smart and they're vicious, and we have to defeat them. And when I say những người đó là những người mà phải nói là rất là nguy hiểm. Becomes a sound. Oh, how can he say? No, they've done very bad things to this country. They are indeed. Và những người đó là những người mà làm rất là những điều mà rất là tồi bại đất nước này, hủy diệt đất nước này. Những người đó là những người mà làm những điều mà rất là không có tốt cho cái đất nước này. Đủ thứ chuyện hết. Chúng ta không thể để những chuyện đó nó xảy ra liên tục như vậy nữa, phải chấm dứt vấn đề đó rồi. Và ngày 5 tây tháng 11 này phải giải quyết liền. Chúng ta sẽ làm đất nước Mỹ hùng vĩ trở lại. On top of it all, Kamala says she would not do one thing differently from Joe Biden. Họ nói là bà cũng không làm gì khác hơn từ tổng thống Joe Biden hết. You have to remember this. All of the mistakes he made, and you know what, maybe is the worst, but they're all so bad. Think of this. 325,000 children are missing, dead, sex slaves or slaves. 325.000 người thành phần trẻ em bị chết, bị mất tích hoặc là bị người ta bắt làm mại dâm. 325.000 người trẻ em, nhớ ngàn 325.000 người trẻ em bị chết, bị mất tích hoặc là bị bắt làm mại dâm. Thấy không? Bỏ cái màn hình lên cho coi nè. Nó nói là tôi không có làm gì, thế là cũng giống như cũng công việc khác xa lạ như là tổng thống Joe Biden hết. And cost the lives of 13 U.S. soldiers. Would you have done something differently? There is not a thing that comes to mind. Đó, tôi không có cái gì mà phải là cái khác này với là tổng thống Joe Biden hết. Đó. Và cho những người mà tràn vô đất nước Mỹ, những người tội phạm là tràn vô đất nước Mỹ. Nó muốn nước cái nghe. Đấy không? Nói chung là nghe cái màn ảnh mà nó báo cho biết là vấn đề là những người di cư bất hợp pháp vô tràn như giống như Venezuela này nọ là của bò vô đảng rồi. Vấn đề mà bị bắt làm mại dâm rồi này nọ. Và những người đó là bị tấn công những người cảnh sát ở thành phố New York nữa, đánh cảnh sát cái đó nữa. Và họ nói là cái vấn đề mà lạm phát lên quá chừng như vậy, làm sao mà sửa đổi? Và biết bao nhiêu mà đất nước mà nó tràn vô trong này, biết bao nhiêu tội phạm tràn vô đất nước Mỹ này. Đó. Đó, thì họ chiếu lên đó cho người ta coi đó mà. So if you want to end this disaster, chúng ta muốn chấm dứt vấn đề này không? Nhớ là phải đi ra ngồi và phải bỏ phiếu. You know, usually the Republicans are losing in the first week in the early voting, and we did something that has not been done. I don't think speakers. Thường là trong. But it's been done for us. We're leading every one of the swing states, all seven. Thường là ở trong quá khứ là thường là những cái lúc mà bỏ phiếu sớm là bên dân chủ nó dẫn đầu, không Cộng hòa, nhưng mà kỳ này là Cộng hòa dẫn đầu hơn dân chủ đây lần đầu tiên. Và tại vì Cộng hòa kỳ này ra bỏ phiếu sớm. Today we have election periods. They go on forever. And last time they went beyond and start early, start late, do whatever the hell you want. You know, we got more votes in 2020 than any sitting president. Nhớ là năm 2020 chúng ta có rất là nhiều phiếu bỏ cho Cộng hòa. And we did great, obviously, in chúng ta làm rất là tốt trong thời gian đó.
But everything, nothing compares to what's happening. Nhưng mà không thể nào mà so sánh được cái giống như ngày hôm nay, ngày 20 tháng 5 2024 này, khủng khiếp thật, con số lên khủng khiếp luôn. Báo cho biết là 7 cái tiểu bang chiến địa mà trong năm 2024 này là quân số của Cộng hòa đang dẫn đầu hết tất cả 7 tiểu bang đó về vấn đề bỏ phiếu sớm. Một cái điều mà xảy ra cho chúng ta, điều đã xảy ra rất là tốt cho chúng ta. Pretend you're 1 point down. Would everybody pretend? Let me just do a poll. Who has already voted? Có ai bỏ phiếu chưa? Bây giờ tay lên. Who is going to vote? Ai sẽ là để đi bầu? Giơ tay lên quá chừng chừng luôn. That's what I like. Yeah. That would be better than the other way if you've already voted. So I'd say 16, 17, maybe 20%, and we're leading. And most of you chúng ta đang dẫn đầu, Cộng hòa đang dẫn đầu. Chúng ta hứa rằng chúng ta sẽ bỏ phiếu không? Ok, hứa rằng ok, giơ tay lên hết. Well, the beauty is that, you know, a Republican likes to vote late, and they like to vote and make sure their votes in the box, right? Rồi nhớ là chúng ta là có những người Cộng hòa thích là bỏ phiếu trễ. And so we had a lot of people voting, but really that's the same. Nhưng mà nhiều Cộng hòa năm nay đã bỏ phiếu sớm, rất là sớm. The last 3 events. Last night I was at Penn State, a great place. I actually met. Như tiểu bang Pennsylvania. The National Championship Wrestling Team. They won the Penn State won the national. Ví dụ như là ở bên đó là 11 phải nói rằng of the last 13 years, even Jim Jordan would be impressed by that. You know, Jim Jordan is a great guy. He's a great wrestler, all-American. Và nhớ là cái nhóm mà vật lộn ở bên đó và nổi tiếng 13 năm là thắng liên tục như vậy và họ ủng hộ cho tôi. You may be the only people that can take trendy Aragua in a fight. Thì chắc lẽ là ông ta nói cũng trong đó là chắc là những như vậy những người mà trong cái nhóm mà vật lộn đó chắc là nó sẽ vớt được cái nhóm của bò vô đảng của bên Venezuela được. Bất cứ một chỗ nào chúng ta đi là chúng ta đều có đầy đủ, nó rất là đông khủng khiếp những người chúng ta ủng hộ cho cái nhóm mà cho cái đời MAGA của chúng ta. Giống như có người đã hỏi tôi là tôi có thể tôi bất cứ một cái thành phố là tuyệt vời nhất trên thế giới này, đến một cái bãi biển tuyệt đẹp nhất trên thế giới này, nhưng mà tôi không muốn làm điều đó. Tôi muốn trở lại cái nơi này là Madison Square Garden để mà cùng với quý vị ngày hôm nay. Tôi rất là vui mừng được có mặt ở đây ngày hôm nay với quý vị. Vice President J.D. Vance. J.D. Vance là một người là phó tổng thống. Tôi cũng rất là vui mà được mà có J.D. Vance. And a man who was so incredible. Last week I watched that rocket ship come down. Mà cái người mà tuần vừa rồi tôi coi một cái rocket. Mà cái là cái phi thuyền mà và một người rất là quan trọng mà tôi đang nói chuyện trên điện thoại, tôi thấy cái chờ tôi chút xíu nha, để tôi bỏ cái điện thoại xuống coi thử cái phi thuyền nó xuống và nó vô trong cái khung, nó kẹt cái phi thuyền lại. Và như là 10.000 dặm trong 1 tiếng đồng hồ mà nó xuống mà vậy mà nó kẹt vô đại được, nó khủng khiếp thật. Mà thử nghĩ coi, không những thế mà là Elon Musk lại ông lại đi là cổ động cho tôi ở tiểu bang Pennsylvania nữa. So I'm talking to this guy, very important guy, big guy, and I have the television screen on. Tôi đang nói chuyện với người đó rất là quan trọng, người đó rất quan trọng. Mà tôi nhìn thấy cái đó tôi bỏ điện thoại xuống, tôi thấy và xuống vậy. Khoảng là 20 tầng lầu như vậy đó. Có thể chờ xíu này.
You know Tôi what quên đi, these tôi people are coi cái going to đó tôi say? mê luôn, cái tôi He's quên cognitively bắt cái điện thoại lại. impaired. He's cognitively impaired. Oh, you don't think so? They're the worst. They are the worst. So I put it down, and I'm watching this rocket, and I see the engines. I say, oh, it's going to crash. No. Because it was looking right next to gantry. I guess they call it the gantry, whatever the hell Thấy they không? Cái call đó là it. cái đầu nó kẹp lại á, nó xuống. And it's coming down at a bad angle, Elon. I wasn't happy. Xuống như And là I trong was a cái little góc độ worried. nó You không might có have được been ấy lắm, worried nhưng mà too. nó I kẹp said, lại. oh no, it's not going to be good. And then all of a sudden I saw the flame on the bottom left, and it was ripping. The flame was pouring out of that sucker, and it straightened it out like this. Lúc đó And cái it came down, and dòng it lửa nó làm cho nó landed, and thẳng then cái these phi thuyền nó xuống thẳng luôn. beautiful arms grabbed it, and they Và held lúc it đó nó tight. mới kẹp cái đầu kẹp, nó kẹp vô cái phi thuyền nữa. And I said, I wasn't sure if it was a movie. I actually thought Tôi nghĩ chắc là trong phim hay sao á. And I said, I got to call Elon. Tôi nghĩ trong đầu tôi phải gọi cho Elon Musk. This is like about 4 minutes after. Was that you? Yep, that was me. They say, Elon, you're Khoảng 4 phút sau tôi gọi điện cho Elon hỏi có phải du không? Có phải của Elon không? Nó đúng là của tôi á. And you know what he wants more than anything else? For our country to be really well run, solidly run, to be run democratically, all the things that everybody. Và Elon Musk cũng là muốn đất nước này một nước mà phải là hùng mạnh, không những hùng mạnh không mà phải là tự do dân chủ, thật sự tự do dân chủ. Can you believe it? And I asked him a couple of questions. I said, Elon, let me ask you a question. Can Russia do that? No. Tôi có hỏi Elon Musk thì chắc có thể. Can China do that? No. Nga có thể làm được điều đó. Can anybody do that other than you? Nobody else. Trung Cộng có làm được điều đó. Nobody else can. Nói không ai làm được, chỉ có tôi thôi. And he said, and they won't be able to for 10 years. You said, right? They won't be able to for 10 years. Không thể nào làm được trong 10 năm nữa. He's a great guy too. He really is. Wow, là tuyệt vời, quá tuyệt vời. This is a piece of work. Wow, quá thượng đỉnh luôn, tuyệt vời. Không có thể nào mà tin tưởng được. We had a black hat, right? You saw him with a black hat at Butler. He was there. Thấy không? Chúng ta đội cái mũ mà má gà màu đen á. Firefighter, a great guy, Corey. And Elon got up. And I didn't even know we made a black hat. I've never seen anybody wear it. I see the red hats all over the place, the white hats. I see all different, but I never saw black. But he liked the black. You know, it's a little different. It's a black hat with black letters, okay? It's called understated. And I said, you like that hat? He said, I love that hat. I call it dark MAGA. But you know that. Elon Musk mới đội cái mũ màu đen á, là để MAGA này hỗ trợ. Sao mà thích cái loại này, nó muốn thích là đó là thật sự là đậm MAGA chứ không phải là bình thường MAGA. Cảm ơn Elon Musk rất là nhiều nha. Cảm ơn. And we also have somebody that is great, and look, we're not going to let him go too crazy, Elon, with the oil and gas stuff, and because Robert F. Kennedy cares more about human beings and health. Robert Kennedy Jr. and the environment là một trong những người mà phải là quan tâm tới cái vấn đề nhân loại con người và vấn đề ô nhiễm môi trường. Và tôi có cậu ta làm chung với tôi cảm thấy đó một điều mà vô cùng vinh dự. Tôi sẽ để cho ông ta lo về cái phần đó. The only thing I don't think I'm going to let him even get near is the liquid gold that we have under our feet. I don't know, Elon, he might not like liquid gold. It's oil and gas, sometimes referred to as oil and gas. JD, I think là cái vấn đề mà trong cái đất nước của chúng ta là phải nói là có những cái phải là vàng khủng khiếp, đó là vấn đề là cái chất đốt và dầu hỏa. He's a great guy. He truly cares. I mean, he truly cares about this, and it's an honor. And we're also pleased to be joined by my beautiful wife. She's got the number one tôi cũng cảm ơn là chúng ta là cảm ơn là có là vợ tôi là Melody, mà vợ tôi là người Melody Trump. Bà hiện tại bà đang viết cái quyển sách là bây giờ là bán số 1 ở trên các
tờ báo trên đất nước Mỹ này, là như là tờ báo New York là nói là bán số 1. Và đó là phải nói là bán số 1 chạy trên tờ báo New York Times. Number one and her name is Trump on the New York Times list. That book definitely was number one. I guarantee you that. Thank you, honey. Great. Cảm ơn And vợ. we have a fabulous, brilliant woman, top student at Yale Law School. They were both top students. Và chúng ta có một người luật sư rất là giỏi và nói là rất là giỏi ở trường Yale. I would like to have their children because they are going to be smart. Và biết là những đứa con của hai vợ chồng này cũng rất là giỏi. Và đó là JD Vance và vợ của JD Vance. Và cái hai đứa con rất là đẹp. Chúng ta có Don, có Don, rồi Eric, Kimberly and Michael, we have great people. We have rồi, Baron Homies watching. nói chung là đầy đủ hết. Baron is watching. Baron, He's the king of the internet. He's the king of the internet. Don Baron nó rất là giỏi vấn đề internet. Nó là vua của internet luôn đó. My sister Elizabeth is here. She's great. Elizabeth là cái người chị của tôi cũng rất là cảm ơn. And Speaker Mike Johnson is here. Và có chủ tịch Hạ viện ở đây là Mike Johnson. It's not easy when you have a majority of 3. But he's done a great job and Và chúng ta cũng rất là khó khăn mà để mà có là tất cả 3 luôn, Hạ viện, Thượng viện, Tòa và Tóc luôn. Nhưng mà Mike Johnson làm việc là chăm chỉ về vấn đề này. Meet the fake press. What he did to her was, I think that probably she'll never be the same. Nobody would know. Look at him, such a nice looking guy, just that little beautiful face with the glasses. Got the little glasses. Everyone said, "Oh, he's so nice. He's such a nice person." He's not a nice person. Cũng có một người rất là tốt, rất là hiền, rất là. Great job. Và nó là lo về vấn đề cái vấn đề mà tối hôm nay. Senator Tommy Tuberville. Và thượng nghị sĩ Tommy Tuberville có mặt hôm nay. From a great place, Alabama. I love Alabama. Alabama, đó là đại diện cho bên tiểu bang Alabama. I'm up in Alabama by 49 points. 49 points. Ở Alabama tôi thắng đó là 49% rồi, hơn bà bên kia. Thank you, Tommy. And all of our other great congressmen. We have so many if I ever named them. We're going to be up here a long time. So they're going to be angry. They won't speak to me for probably a month or so, but it'll calm down after that, right, Matt Gaetz? It'll calm down. It'll calm down. Hy vọng còn rất là nhiều nữa, nhiều hạ nghị sĩ, thượng nghị sĩ nữa, mà tôi không thể nào mà tôi giới thiệu tối hôm nay. Chắc lẽ là nếu mình giới thiệu tối hôm nay chắc là rất là đông, rất là dài. Và chúng ta có thể lấy cái thượng viện tối kỳ này và hạ viện luôn kỳ này. Tôi có một cái vài điểm mà rất là điều muốn nói là mình giữ bí mật này sau cái điều tranh cử xong tôi sẽ báo cho biết. I've watched the Knicks and Rangers here, and what a location. You know, they tried to talk Jim out of this location. We're going to move you to the river. We're going to move you all over the place. And he's tough. He said, và Jim cũng là một người rất là tốt. Và trước kia họ nói là họ không muốn xây cái chỗ mà cái sân vận động nằm ở chỗ đây, mà muốn xây ở gần ở chỗ cái bờ sông á. Và ông ta là một con người mà quyết định rất là tốt và đã cho cái sân vận động nằm chỗ đây. Đó là cái người mà cảm ơn Jim, cảm ơn hết tất cả những người mà đã đem lại cái sự cố ngày hôm nay. Kamala Harris is a radical left Marxist, rated even worse than crazy Bernie Sanders or Pocahontas. Và gần như là phải nói là Kamala Harris, Bernie Sanders và những người kia đó, những người không thể nào tưởng tượng được những người này là yêu cầu phải nói là giảm bớt cái tiền mà chi phí cho cảnh sát. Chưa có bao giờ có những người đó là những người phải nói là điên khùng. Và bà hứa là bà sẽ hủy bỏ luôn những vấn đề mà của bên nhóm của di trú, cảnh sát di trú luôn.
They got to go in there, fist a-blazing to move them. You know, we had a case in Long Island where MS-13. Tôi nghĩ có cái sự kiện xảy ra ở mà cái nhóm mà cô bò lựu đạn là MS-13 là nó rất là nổi loạn ở bên cái vùng Long Island của tiểu bang New York này. Và họ giết một cách là rất là đau đớn, chứ không phải là lấy súng bắn này, là giết bằng búa, bằng ben này nọ, rồi đánh từ từ dần ra chết một cách rất là đau đớn. Nhưng mà tôi đã dọn sạch cái phần đó, dọn sạch cái nhóm của bò vô đảng này. Tôi nghĩ coi bà muốn là giảm cái ngân khoản chi phí cho cái nhóm mà cảnh sát của những vị di trú. Và nó là bà đã hủy bỏ, bà tiêu diệt cái thành phố San Francisco mà. Và họ cũng là hủy bỏ, cũng là tiêu diệt luôn cái tiểu bang California. Và bà ta cũng muốn là hủy bỏ luôn cái vấn đề là khoan chất đốt và dầu mỏ. Child sex trafficking, assault with a deadly weapon, and rape of an unconscious person as a totally non-violent crime. She pledged to confiscate your guns. Bà cũng là nói là bà muốn tịch thu tất cả súng đạn, súng ống của dân chúng ta. I had a feeling you might say that. Và tôi nghĩ rằng và cũng hủy bỏ luôn vấn đề mà súng cầm tay luôn. Chúng ta cần cái đó để chúng ta bảo vệ cho gia đình của chúng ta vào buổi tối chứ. Operations on illegal aliens in detention at taxpayer expense. Think of it. At taxpayer. Tôi nghĩ coi. They're caught, they're illegally detained, but if they want a sex change operation, she's all in favor. Now she gave. Tôi nghĩ coi trong vấn đề mà di cư bất hợp pháp á, là bà cho tràn qua, rồi trong cái vấn đề mà những người mà là bị bắt mà làm cho vấn đề mại dâm rồi cũng cho thả vàng luôn. Tôi nghĩ coi, bà đã hủy diệt cái thành phố San Francisco rồi. Nhìn thấy cái thành phố San Francisco như thế nào. Bà nói là trước đây lâu lắm rồi bà có làm việc ở McDonald's. Nói lý do tại sao tuần vừa rồi tôi đến McDonald's là như vậy. He said, "This is the most amazing thing. We've had just about more hits on this crazy McDonald's store." Sandor là cái người mà bên Google nói rằng báo cho tôi biết là một trong những cái vấn đề mà chưa bao giờ nhìn thấy là người ta vô coi cái chương trình của ông ở McDonald's là trong lịch sử của Google luôn. Là vừa rồi là cái cuộc phỏng vấn nữa là lên Joe Rogan. Cuộc phỏng vấn này to là 21 triệu người coi. So she lied about McDonald's. She lied about. Bà nói xạo, bà nói láo vấn đề McDonald's, bà trước đây bà làm McDonald's. Bà nói gần như là bà là hoàn toàn khác biệt. Và bà nói như thế này, bà làm cái khác, bà nói là bà xạo mà. Trước kia bà nói là bà không có cho con dầu mỡ, bây giờ bà nói cho con dầu mỡ. Ví dụ những người mà đang trước mặt chúng ta là cái vấn đề mà fake news, là những người đó là những người kẻ thù của chúng ta. Và thật sự ra họ cũng nhìn thấy rằng tôi là một trong những người mà lúc nào cũng giữ là từ đầu đến cuối là giữ một ý, chứ không có thay đổi ý kiến gì hết. Ví dụ mà chúng ta thử nghĩ coi 50.000 cái công ty mà chúng ta trong một năm nay mà bị hủy bỏ như vậy, chúng ta thì nghĩ như thế nào? Chúng ta phải nghĩ rằng tất cả mọi công ty sẽ trở lại đất nước Mỹ này. Và bà ta cho muốn là cái quân đội của quân đội Mỹ là quân đội như là bị chống lại.
chống lại cái điều luật của quân đội. Dạ, tôi thấy đó thì hoàn toàn là sai trái. Một trong những cái điểm mà có nói là xảy ra mà trong là đi vào lịch sử của đất nước Mỹ như thế này. Pat Buchanan. Ở New Hampshire là ông ta đến 2 là như là khi mà tranh cử ông đứng như hàng số 2. We came in first in 50 primaries. We then had a great election that we won. We then had another great election that we did a hell of a lot better in, and bad things. Là giống như là chúng ta có một cái cuộc mà tranh cử là phải nói là 2016 rất là tuyệt vời, 2020 cũng rất là tuyệt vời. Now we have the election of this will be, in my opinion, I have to say if, because there's always risks, I guess. But if we pull this off, this will be the biggest political event in the history of our country. Nếu mà chúng ta thắng kỳ này là một trong những cái nói vấn đề chính trị mà nổi tiếng nhất ở trong đất nước Mỹ, trong lịch sử Mỹ chưa bao giờ có. Chúng ta không còn dùng chữ if. Nếu mà thành công rồi, đây là một trong những cái trong lịch sử Mỹ chưa bao giờ có trong lịch sử Mỹ. By the way, the Border Patrol gave me last week their complete and những người mà cảnh sát biên phòng là ủng hộ tôi tuyệt đối không gì rồi. And they said there's never been anybody like him on the border. They said to him, the fake news said, has she ever called you? No. Những người mà trong cái fake news này cái bây giờ mà nói rằng là họ ủng hộ cho bà Kamala Harris không? Và có bao giờ có gọi điện cho những người cảnh sát biên phòng này không? Bà không có làm những điều đó. Trong 4 năm mà bà không gọi điện cho cảnh sát biên phòng trong những đề mà biên giới nó như thế nào? Và bà là cái người mà đại diện cho chính thể của Tổng thống Joe Biden mà lo vấn đề biên giới. Bà là một trong những người phải nói là tồi bại nhất, phải nói là khủng khiếp nhất, như là dở nhất trên cái đất nước Mỹ này trong vấn đề mà cả thế giới luôn, trong vấn đề mà đảm nhiệm về cái vấn đề mà biên giới. Đó là một cái rất là nhục nhã, vô cùng nhục nhã. Gần như là tôi có nhiều cái cuộc phải nói là gần như hết tất cả những cảnh sát của Mỹ này là ủng hộ. Tôi nghĩ cảnh sát ở bên ngoài, tối hôm nay cái sân vận động này tôi thấy cảnh sát này rất là tốt, thấy không? Họ làm rất là chuyên nghiệp. Tôi rất là cảm ơn thị trưởng Mayor Adams. Ông ta có một lời, ông ta rất là than phiền cái vấn đề mà những người di cư bất hợp pháp đến tiểu bang New York, đến thành phố New York này. Ông ta nói rằng không có còn tiền nữa, không còn tiền bạc nữa mà lo vấn đề này, không thể nào làm được. Thấy không? Khoảng 1 năm sau là nó muốn hất ông thị trưởng Mayor Adam Riley. Tôi nghĩ ngay trong những đề bài cái đó là cái điều mà cũng như có chí hỏi ông ta ngày hôm nay là có phải là ông Trump là ông là cái người là phát xít Đức, ông là cái người mà là cái người mà phải nói là độc tài. Ông nói không, điều nó không có tốt. Tôi là một trong những người mà bị người ta mà phải nói là điều tra mà là nhiều nhất ở trong đất nước Mỹ này. Ngay cả là so sánh với những người tổng thống khác mà ba tôi nhìn xuống chắc lẽ là cũng đau xót cho nhìn thấy mình. Rồi tại sao để người ta nhìn xuống ba tôi ông đang chết rồi nhưng ông nhìn xuống nó nhìn thấy con, tại sao con tôi bị như thế này.
Và cũng tại vì mấy thằng đó, mấy thằng dân chủ. But all of the veterans are with us, all of Mà the tất steel cả chúng workers, ta I là gần như saved là our những người steel. chiến sĩ, những người I cảnh saved sát, our những người steel này đã ủng hộ plants, chúng and I ta. don't like Đừng có Japan lo. buying US Steel. US Steel used to be like Elon Musk, like 70 years ago, the biggest, the best company in the world. You know that, Là Elon? You US wouldn't know. He's too US young to Steel know. là một trong những US Steel was the những big công ty là baby. phải That nói là was nổi tiếng nhất big. của đất nước I Mỹ don't này. know. There's something nice about US Steel being the Yeah. biggest as opposed to Google. You know, it's like a different kind of a company. But we sort of need steel. Và chúng ta cần phải là cần sắt thép We're not going đất to go nước to Mỹ war này. with me as your president, but if we, on the long shot that we do, we don't want to say we need steel. Can we get it from China? Và chúng ta không có thể nào someplace nói rằng else? chúng ta cần sắt thép, chúng ta It's phải qua always a bên Trung Cộng để mình possibility, mua. but I will tell you, Chúng ta phải you're có not ở tại going to đất nước have a Mỹ war này. with me, and you're not going to have a third world war with me. That I can tell you. Là tôi báo cho quý vị But biết, we need không thể nào steel. làm vấn đề đó. And I would not approve U.S. steel being bought by Japan. I Và tôi wouldn't cũng do không it. muốn It's là sort of psychologically not cái hãng good. sắt thép We'll của help Mỹ them này out, là but we don't. I don't Nhật nó like sẽ it. mua cái hãng sắt thép We're của Mỹ seeing này. historic levels of support among our black population, Và nó là Hispanic trong vừa rồi chúng ta population, nhìn and thấy our là vấn đề Asian mà dân mà population. da đen á, ủng hộ tôi khủng khiếp. Jews, Muslims, by the way. Và Did những người Do Thái, anybody see những người yesterday? Did những người anybody see what took place? Do Thái I nè, was with the đạo hồi Muslims nè, yesterday ủng hộ in tôi luôn. Michigan. Ở Michigan, And when ở the tiểu bang polls first Michigan, came out, ở tiểu bang they Michigan. had 100%, I had 0. And yesterday I watched this anchor on CNN almost choke. She said, something's happening in Michigan, big population, couple of 100,000 Khoảng 200.000 người đạo hồi sống ở đó, 200.000 người mới, khoảng 100.000. 59, Kamala is at 8 with the Muslim population. Và trong khi cái nhóm của đạo hồi là tức là mà tôi là 59% người ta ủng hộ, mà trong cái bài Kamala Harris chỉ có 8% thôi. Bởi vì họ ủng hộ tôi và họ sẽ nói là họ đồng ý với tôi là sẽ không có chiến tranh ở bên Trung Đông nữa. They're all joining our cause in large numbers, larger Nói than chung là anyone những has cái ever con seen số rất in là this lớn, country rất khủng khiếp, before, larger than they've ever seen in là any chưa bao giờ country. thấy. And the Republican Party has really become the party of inclusion, and that's something very nice about that. Và cái đảng Cộng hòa này là cái đảng này không phải là cái đảng Cộng hòa, nhưng mà cái đảng Cộng hòa này là đảng bao gồm hết tất cả mọi người chúng ta. Lift America to glory beyond your wildest dreams. It's going to happen. Và chúng ta phải sống ở cuộc sống ở đất nước Mỹ này, chúng ta sẽ có những cái giấc mơ phải là tuyệt vời. Ở lại những cái thời điểm đó, chúng ta sẽ hủy bỏ, sẽ đuổi bà Kamala Harris ra khỏi vào ngày 5 tháng 11 này. Và chúng sẽ vấn đề mà phải đem lại hàng trăm ngàn công ty là trở lại đất nước Mỹ, và sẽ đem lại là ngay cả Elon đem hết tất cả lại đất nước Mỹ này. Chúng ta sẽ xây dựng ở đất nước Mỹ, phải mua ở đất nước Mỹ, mua vật liệu ở đất nước Mỹ. Và nếu mà tôi là tổng thống ở Ukraine sẽ không xảy ra. Tôi sẽ là chặn đứng lại vấn đề chiến tranh thế giới thứ ba. Chúng ta sẽ hủy bỏ tất cả những chiến tranh ở trên thế giới này và sẽ giảm tiền thuế và vấn đề và để lại cho người dân Mỹ có những cái quyền hạn, quyền tự chủ của họ để mà họ có thể, đó là cái điều đã được căn bản nhất chúng ta cần phải có. Và chúng ta sẽ hoàn tất là cái bức tường của giữa Mỹ và Mỹ, hoàn tất. Và tôi nghĩ là 21 triệu người mà dân mà di cư bất hợp pháp tràn vào Mỹ đó là xâm lăng. Và chúng ta tất cả những điều đó là chúng ta sẽ xây dựng lại, và chúng ta sẽ dùng những cái vật liệu đó ở đất nước Mỹ, không phải là mua bên Trung Cộng. Và sẽ xây dựng lại thành phố New York này, và chúng ta xây dựng lại cái thủ đô Washington, và chúng ta sẽ làm lại cái đất nước là an ninh an toàn, và chúng ta thịnh vượng, và con cái chúng ta sẽ phát triển tối đa và tôn trọng cái lá cờ của đất nước Mỹ. And as long as the Speaker of the House of Representatives is here, I would like to put forward a bill because I watched two months ago as some very bad people, radical left people, by the way, nothing happened to them,
in Washington D.C. burned our American flags. They were Và burning kìa, flags. tối nay có chủ tịch Hạ viện ở đây và tôi sẽ ra một cái điều luật. Điều luật đó là And I would những người like to nào mà suggest that we đốt put cái lá cờ của Mỹ a là bill. sẽ If you burn the American flag, 1 year in jail. một năm tù liền, chứ không phải là đốt cái lá cờ Mỹ rồi xong là đi về nhà không có We chuyện. will get critical race theory and transgender insanity the hell out of our schools. Cái vấn đề mà chuyện giới tính And we will keep chuyện giới tính nó sẽ men là out of và women's sẽ không cho vô trong sports. đề thể thao của người phụ nữ. I will defend religious Và liberty. sẽ I will là bảo restore vệ free cho những người speech, tôn giáo. and I will defend the right to keep and bear arms. Và tôi Our sẽ bảo vệ Second cho những Amendment người dân is Mỹ là under có quyền sử dụng súng ống. After years of building up foreign nations, defending foreign borders, and protecting foreign lands, we are finally going to build up our country, Và trong thời defend gian quá our khứ, trong thời borders, gian and quá khứ protect đã xây dựng nhiều our đất nước trên thế giới citizens. này, It's bảo vệ called nhiều nước trên thế giới này. America First. Chúng ta sẽ And bảo it's vệ, going to chúng ta sẽ đem happen lại at levels tất cả mọi never seen before. là điều về đem lại cái đất nước Mỹ, bảo vệ đất nước Mỹ và And xây I'll dựng tell nước our Mỹ friends, our có được lực allies, who rất là thịnh sometimes vượng treat us very và giàu có. badly, that it's about time we take care of ourselves. Bây giờ đến là thời điểm And chúng we ta will phải cần stop cái thời gian để mà chúng the bảo vệ illegal cho người dân của chúng ta, immigration that's đem taking lại cái đất place nước cho at chúng ta levels never seen và before. sẽ không bao giờ nhìn We thấy will stop một it cái cold là and phát triển once cực and kỳ for all. vô cùng cực kỳ We chúng will ta not không be nhìn thấy được invaded. những điểm này We ở will trong quá not khứ be đâu. occupied. We will not be overrun. We Và will not be conquered. chúng ta sẽ We không will bị be để a một đất nước free nào and mà proud hay là một nation nhóm nào mà once vô quanh này again. xâm lăng chúng ta hay là chiếm lấy hay là giống như là tràn qua như thế. Chúng ta sẽ Everyone tự will chủ, prosper. mọi người Every chúng ta family will thrive. và chúng ta And sẽ every phát day will be triển tối đa filled mỗi gia with đình của chúng ta opportunity and hope. và nhiều có cơ hội để phát triển Very much so. It và will hy be vọng filled with the American dream. We're và bringing đã xây back dựng một the cái đất nước American và xây dựng một dream. cái We're going to giấc bring mơ it của người back Mỹ mà chúng ta đã at the highest sẽ có level that you've ever và seen. sẽ không bao giờ nhìn thấy được But rất là for that cao, to rất là happen, we vô must cùng, defeat Kamala Harris and stop her radical left nhiều agenda cái cơ with hội. a landslide that is too big to rig. Chúng ta phải thắng thật là lớn, So you lớn need to thật get lớn out khủng and khiếp vote. để mà Get your nó husband khỏi off không the gian lận couch. cờ The kỳ này. football game Chúng ta phải doesn't đi ra mean a ngoài, chúng ta damn phải bỏ thing. You phiếu gotta get thật out nhiều and vô, vote. bỏ phiếu Get nhiều up, vô Harry. và bỏ phiếu Come on, Harry. chúng Get ta up, phải Harry. và Let's chúng ta go. phải bỏ phiếu You're thật. going to vote for the Mọi người chúng president, ta phải Harry. We're going to đi save bỏ our phiếu country. và chúng ta phải For the past 9 years, we have been tôi fighting nghĩ coi against the most sinister and corrupt forces on earth. 9 năm qua, With your rất vote in bao nhiêu this chuyện xảy ra, election, you những can chuyện show tham ô them hối lộ, once những and cái chuyện for xảy ra all đất that nước this Mỹ này nation does not belong to them. và This nation belongs to you. It belongs đất nước to này you. là do người Mỹ, của người Mỹ chứ không phải là đất nước Embodies này the của một spirit, nhóm đảng phái nào. potential of the Đất nước này là của American người dân Mỹ people và more than where we are gathered tonight. chúng ta We want to sum win họp our tối hôm nay country, but we also want to win New York và chúng and ta make muốn it chiến safe thắng ở and New York strong này, and thắng ở New beautiful York and này affordable and vibrant again. And we're going và to chúng do ta sẽ that. xây dựng New And York này, we'll work with the New mayor York and là we'll work with thành the phố governor. là tuyệt vời, mạnh, We're going to do that. We're going to make it great. You know, hùng when I hậu. left for Chúng ta Washington sẽ làm được điều đó. 8 years ago, we had a horrible mayor named de Blasio, who's a horrible. Và trước đây chúng ta có một cái vụ thị trưởng ở đây phải nói là rất là dở, đã làm cho cái thành phố này ra tàn phế. And I mean, to force hundreds of thousands of really rough people into this beautiful. Gần như cả 100.000 người và những 100.000 người này là những người phải là vô này là gần như là xảy ra nhiều chuyện không tốt trong thành phố này. Nhớ đi ra bỏ phiếu nha. Đây là một cái danh dự, rất là danh dự mà chúng ta đã thắng được cái tiểu bang này, cái thành phố này. Lâu lắm rồi. Có nhiều người cho rằng là tại sao lại bỏ cái thời gian và cái tiền bạc vào trong thành phố này để mà vấn đề mà cổ động trong vấn đề này. Không. Stupid person named David Muir from ABC Fake News. He said, "Sir, crime is not through the roof." Tôi nghĩ trong cái đài của CBS nói là những vấn đề mà tội phạm không có tăng, cái chuyện nó rất là ngu xuẩn, nó không có tăng. Và trong khi tôi đang tranh luận với bà Kamala là trong khi đó cái đài của CBS nói là như vậy. Thì tôi nghĩ ở tiểu bang New York này như thế nào, thành phố New York này như thế nào. Và sau đó thì sau cuộc tranh luận đó họ mới
mới cho cái hồ sơ ra là 45% là cái người là tội phạm là tăng ở tiểu bang New York, thành phố New York này, mà trong khi tôi nói là họ nói không có. Tôi nghĩ coi, đây là cái chỗ mà tôi mà sinh ra và lớn lên, và người Mỹ chúng ta có thể làm bất cứ một cái gì chúng ta có thể làm. Mà nếu mà chúng ta còn rất lại chúng ta làm thì sẽ không có thể nào mà ngăn trở được. Từ mọi nơi, từ mọi hãng. Và cái đất nước này là biết bao nhiêu xây dựng, biết bao nhiêu thế hệ. Và cho cái là phải nói là sở hữu của chúng ta, cái quyền tự do của chúng ta, qua biết bao nhiêu cái cơn mà phải là ác mộng, những cái cơn mà phải là khủng khiếp, như là những cái cơn bão tố, những cơn tuyết này nọ, nhưng mà chúng ta lướt qua hết tất cả. Chúng ta đã vượt qua hết. Chúng ta đã cùng nhau mà đã để mà qua một cái đại dương, để một cái đất nước như thế này, và một cái vùng phải nói là hoang vắng mà chúng ta tạo nên một đất nước Mỹ này, và đã bao nhiêu đã chiến thắng 2 cái chiến tranh, và bao nhiêu mà đẩy cái vấn đề phát xít Đức ra khỏi cái vùng châu Âu, và những người mà ái quốc giống như quý vị ngày hôm nay. Và trong cái cuộc đời của chúng ta sẽ cứu vớt cái đất nước này, chúng ta sẽ cứu vớt đất nước này. Chúng ta sẽ qua nhiều cái thử thách và nhiều khổ đau cùng nhau. Chúng ta sẽ xây dựng đất nước Mỹ này. Mà nếu có sự giúp, quý vị giúp, và vị giúp từ ngày hôm nay cho đến ngày 5 tháng 11 này, chúng ta sẽ phục hồi lại đất nước Mỹ này, đem lại cái đất nước Mỹ này. Tuyệt vời, tuyệt vời. Chúng ta cùng một dòng máu, chúng ta chia sẻ một gia đình. Chúng ta bay một lá cờ bay cũng giống như nhau, lá cờ Mỹ. Chúng ta một gia đình và một cái đất nước là hùng vĩ dưới bàn tay của Thượng Đế. Sẽ không bao giờ sẽ không bao giờ đầu hàng, và sẽ không bao giờ hủy bỏ. Và chúng ta sẽ chiến đấu, sẽ thắng. Ngày 5 tháng 11 này là một trong những ngày quan trọng nhất trong lịch sử của đất nước Mỹ. Chúng ta sẽ là cùng nhau sẽ làm một đất nước vĩ đại, và sẽ làm đất nước Mỹ này thành một nước giàu có nhất, và sẽ làm đất nước này sẽ nước là phải nói là tốt đẹp nhất, và sẽ làm cho đất nước Mỹ là đất nước Mỹ này là đất nước là mạnh, và đất nước Mỹ này đất nước là phải nói là tự hào, và cho đất nước Mỹ là đất nước là phải nói là an bình nhất. Và chúng ta sẽ làm cho đúng là sẽ là đất nước vĩ đại, và Thượng Đế ban phước lành cho mọi người chúng ta có hôm nay. Wow. Rồi chúng ta chạy marathon tối nay phải không? Để cho mấy cái này lên luôn là chúng ta để chúng ta đây mà gặp lại ngày mai ha. Nãy mình cho đó lên rồi. Vợ chồng quá tuyệt vời, bầu cha Trump, đúng rồi, American Eagle. Cảm ơn. Laura Pierce là cái gia đình em ở bên chồng người Mỹ, từ anh chị, gia đình, con cái, dòng họ, gần cả 100 người bạn bè. Em đều nói là bỏ phiếu cho Trump. Quá tốt, rất là tốt. Và bỏ phiếu cho Trump đây, Thơm cũng bỏ phiếu rồi, ngày hôm qua tuần này rồi. Tinh Phạm, chào anh Thơm, chúc luôn mạnh khỏe và bình an và hạnh phúc. Chào cả nhà trên cái diễn đàn luôn mạnh khỏe luôn, cảm ơn Tinh Phạm. Rồi cái Thủy Phạm bấm mochi, cảm ơn Thủy Phạm. Mochi nữa, cảm ơn Thủy Phạm. Marcel Hồ cũng mochi. Ok, cảm ơn Catherine Huynh. Là càng ngày Tom mình. Cảm ơn Catherine. Rồi càng ngày đây, càng ngày Tom mình thông dịch càng tốt hơn. Cảm ơn Tom mình rất là nhiều. Ok, cảm ơn Catherine. Tình Phạm xin cầu nguyện cho Tổng thống Trump luôn mạnh khỏe, xin
Chúa ban phước lành cho ngài. Chúng tôi là cho mọi người đang hướng về Mỹ cầu nguyện cho ngài. Đúng như vậy. Dạ. Quả này lớn lên hơn. Ông này hát hay lắm nè. Đó. Rồi gì nữa? Vi Nguyễn là tổng thống Trump rao đi rất là đông những người mà tài giỏi đến để ủng hộ ông Trump. Đúng rồi, cảm ơn Vi Nguyễn. Rồi tấn cao Mochi. Good, cảm ơn. Sanchen là ha, có thể nói rằng là buổi meeting này là cú đấm vô sông, là kết thúc là uy lực của đảng dân chủ ở Mỹ. Yeah. Tấn cao, ok, cảm ơn Mochi. Rồi Sanchen là ha, hàng tỷ người chứng kiến cảnh thoát chết của Donald Trump, một sự thật, một cảnh mà tưởng hết sức là kỳ diệu. Đúng mà không thể nào mà có thể là chối bỏ vấn đề đó nữa. Kimberly Nguyễn, buổi rally này quá tuyệt vời và tập trung những người tuyệt vời, và kênh anh Thơm cũng là kênh truyền thông chân chính trung thực nhất trên cả, tuyệt vời. Cảm ơn Thông Bình, cảm ơn Kimberly rất là nhiều. Mình không có muốn nó bị chi phối, mình muốn là phải nói là tập trung vô focus, tập trung vô cái vấn đề là của cụ Trump ủng hộ. Duy Nguyễn là Trump number one. Thì cảm ơn Kim, là mến chào đại gia đình Thơm Huỳnh Diêu Khờ. Thì cảm ơn Kim. Thiên Nghe Trần, cảm ơn Thơm Huỳnh dịch cho nghe. Rồi ông Chi, cảm ơn Thiên Nghe Trần bỏ thời gian ra để nghe. Hùng Nguyễn là Trump, rất là good. Lưu Trump number one, ok. Yeah. Phương Hoàng là Mochi, ok, cảm ơn. Rồi Janet Trump, hay quá, hay, thank you Thơm Huỳnh. Uống miếng nước đi, ok, đúng rồi, uống miếng nước đi, chúc sức khỏe cả nhà, chiến đấu bầu cùng những an lành. Bỏ phiếu cho Trump, bỏ phiếu, ông nào nói bỏ phiếu cho Trump, là tổng thống 47. Ok, chúng ta gặp lại ngày mai thứ Hai 7 giờ tối. Cái này là Thơm rất là kết cái này, từ cái này nó vô trúng cái trái tim đen của bên dân chủ. Chỗ này là cái chỗ mà phải nói là cái thành tùy của bên dân chủ. Bây giờ mà nó rớt cái thành tùy này mà nó rớt xuống rồi á, là dân chủ rất là tức, là cũng như là rất là bực mình. Năm 1984 là tổng thống Reagan ghé qua bên này là cổ động không phải là ở trong cái sân vận động này, mà ở chỗ cái Bronx thôi. Cái Bronx mà bữa trước đây là cựu Trump ông tổ chức cái đó, ông nghĩ chắc khoảng 2.500 người, nhưng mà lên tới 25.000 người ở Bronx, cho nên ông đánh mạnh cho luôn. Từ đó ông đánh mạnh cho Long Island, ông đánh mạnh cho mấy cái vùng gần bên New York. Nhưng mà hôm nay ông đánh vô ngay cái chỗ trung tâm cái tim đen của bên dân chủ là ở New York, thành phố New York luôn đó, cho nên không cũng kết cái này lắm. Ok, gặp lại ngày mai là 7 giờ tối giờ Dư Thọ, tất nhiên là 6 giờ Cali và 8 giờ sáng ngày thứ Ba ở bên Việt Nam. Chúc tất cả Thành Nguyễn, hai anh và đại gia đình cuối tuần là nhiều niềm tin và sức khỏe. Cảm ơn anh thông dịch rất là tốt, cảm ơn Thành Nguyễn. Chúc một đêm thật là vui vẻ và ấm cúng với bạn bè và người thương ha.